Chào mừng các bạn đến với Văn Tùng siêu kỳ án. Trong kỳ án tổng hợp hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một khía cạnh tối tăm và lạnh lẽo nhất trong bản chất con người. Sự hiện diện của cái ác ngay trong những không gian tưởng chừng như an toàn và quen thuộc nhất. Những vụ án này không chỉ bóc trần sự tàn ác, mà còn mở ra một sự thật đáng sợ. Tội ác không phải lúc nào cũng đến từ những kẻ xa lạ ngoài kia. Đôi khi, nó lại ẩn nấp ngay trong những người mà ta tin tưởng nhất, trong những nơi mà ta gọi là bến đỗ bình yên, và trong những mối quan hệ đã cùng ta trải qua bao năm tháng. Liệu chúng ta có thực sự hiểu hết về những người xung quanh mình, và sẽ ra sao nếu niềm tin ấy đột ngột bị phản bội? Những câu hỏi này sẽ dần được Văn Tùng siêu kỳ án hé mở qua những vụ án ám ảnh và đầy bất ngờ. Trước khi bắt đầu, đừng quên để lại một like và subscribe để ủng hộ cho kênh Văn Tùng siêu kỳ án nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. 1. Vụ án triệu phú Fred Van der Weyer lấy mạng bạn gái nhưng được xử trắng án. Cộng hòa Nam Phi, một đất nước nổi bật với vẻ đẹp thiên nhiên tuyệt vời và sự đa dạng văn hóa, đồng thời cũng phải đối mặt với những thách thức lớn như sự mất cân bằng kinh tế và tỷ lệ tội phạm cao. Theo thống kê, Nam Phi hiện đứng thứ 5 trên thế giới về tỷ lệ tội phạm. Vụ án hôm nay xảy ra tại chính nơi đầy rẫy tội phạm như vậy. Mặc dù cơ thể của nạn nhân đã nguội lạnh từ lâu, nhưng đến nay, xung quanh vụ việc này vẫn còn nhiều dấu hỏi vì tính chất ly kỳ của nó. Inlos, một sinh viên thông minh và xuất sắc, là một người mà mọi người kỳ vọng sẽ làm rạng danh bản thân với tài năng của mình. Thật không may, cô được phát hiện đã ra đi trong căn hộ sinh viên được bảo vệ nghiêm ngặt của mình vào tháng 3 năm 2005. Sự ra đi của In không chỉ gây kinh ngạc cho mọi người mà còn dẫn đến việc bạn trai giàu có của cô bị bắt giữ. Sau một phiên tòa kéo dài 9 tháng, anh ta đã được thả ra. Liệu có phải tiền bạc đã cứu anh ta? Hay thực sự người bạn trai này không phải là kẻ thù ác? Vụ án hôm nay hứa hẹn sẽ đưa các bạn từ bất ngờ này đến bất ngờ khác, như một chuyến tàu lượn siêu tốc. Nữ chính Inlos sinh ra tại Pretoria vào ngày 9 tháng 3 năm 1983 trong một gia đình khá giả. Mẹ của cô là bà Juanita, một nhà vật lý trị liệu. Cha là ông Chan, một giáo sư X-quang. Hai vợ chồng đã chờ đợi suốt một thập kỷ để đón đứa con gái đầu lòng là In, người mà họ coi như món quà vô giá từ Thượng Đế. Cặp vợ chồng luôn coi In như là ưu tiên số 1 trong cuộc sống. Họ hỗ trợ đứa con gái bé bỏng mỗi ngày để chắc chắn rằng cô đạt được những ước muốn của mình và sống với lý tưởng cao đẹp. Và như cha mẹ mong ước, In lớn lên với tính cách mạnh mẽ và trách nhiệm. Cô luôn lập kế hoạch cho tương lai của mình và rất hào hứng cho nghề nghiệp mà bản thân đã chọn. Sau khi cô nàng tốt nghiệp ngành khoa học tính toán, cô đã quyết định tiếp tục học lên thạc sĩ ngành thống kê toán học tại Đại học Stellenbosch. Thời điểm học lên thạc sĩ, In sống tại Stellenbosch, một thành phố trọng điểm nằm không xa thủ đô Cape Town. Nơi đây nổi tiếng với lịch sử phong phú, văn hóa ẩm thực đa dạng, rượu vang trứ danh và cuộc sống về đêm sôi động. In sống một mình trong một căn hộ của khu chung cư có an ninh nghiêm ngặt tại số 21 Shiraz. Mối quan hệ của cô với cha mẹ rất gần gũi. Mỗi sáng, cô thường gọi cho họ chỉ để thông báo rằng mình đã dậy và đang trên đường đi học. Điều này đã trở thành thói quen không thể thiếu của cả gia đình. Trái ngược với sự nhộn nhịp của thành phố trẻ, In lại là người khá truyền thống. Cô không phải là sinh viên thích lang thang vào ban đêm, và việc ngủ qua đêm tại nhà bạn bè cũng không nằm trong từ điển của cô. Có lẽ điều này cũng dễ hiểu khi cô sinh ra và lớn lên tại Nam Phi. Việc luôn cẩn trọng trong việc bảo vệ bản thân là điều tất yếu. Đây cũng chính là lý do vì sao In chọn sống trong khu chung cư an ninh cao. Nơi đây được bao quanh bởi những bức tường lớn và hàng rào điện cao thế, cùng với cổng điều khiển từ xa. Vào tháng 11 năm 2004, In bắt đầu hẹn hò với một sinh viên tên Fred Van der Weyer. Anh chàng cũng là một trong những sinh viên xuất sắc vừa nhận bằng cử nhân
và đang làm việc cho một công ty bảo hiểm nổi tiếng ở Cape Town. Fred là con út trong một gia đình có 3 người con trai. Mặc dù gia đình anh là một gia đình thuần nông, nhưng lại rất giàu có. Fred cũng là một người có tham vọng như In. Có lẽ vì vậy mà ông trời đã xe duyên hai người đến với nhau, và họ dường như rất gắn kết ngay từ khi mới gặp mặt. Fred là một tín đồ của nhà thờ nhân dân, cũng giống như cha mẹ của In. Nhà thờ này là một nhánh của Thiên Chúa giáo, nhưng tại đây, những người sùng đạo sẽ rất khắt khe trong việc giáo dục giới tính trước hôn nhân. Fred cũng tuân thủ những nguyên tắc này. Anh rất nghiêm ngặt trong việc hạn chế tiếp xúc thân thể với In, vì anh tin rằng bất kỳ cử chỉ nào cũng có thể dẫn đến tội lỗi. Trái ngược với Fred, In dù có cha mẹ sùng đạo, nhưng cô lại được nuôi dạy trong một môi trường thoải mái hơn. Điều này đã tạo ra một số mâu thuẫn giữa họ. Mặc dù cả hai mới bên nhau vài tháng, nhưng Fred đã biểu hiện tính cách chiếm hữu bạn gái. Anh ta thường buộc tội In đã hết yêu hoặc tình cảm của cô chưa đủ lớn. In ban đầu rất hào hứng với mối quan hệ này vì không dễ tìm được người cùng chí hướng. Cả hai thậm chí đã nghĩ đến việc kết hôn. Tuy nhiên, sự lãng mạn của tình yêu không kéo dài lâu. Từ tháng 2 đến tháng 3 năm 2005, In bắt đầu có những suy nghĩ khác. Ngày 16 tháng 3 năm 2005, cô hẹn gặp một người bạn thân để ăn trưa, và họ đã dành cả buổi để tâm sự. In thổ lộ rằng cô và bạn trai đã chia tay sau một cuộc cãi vã gay gắt vào đêm hôm trước. Cô cảm thấy rất đau khổ và dường như không thể vượt qua được. Nhưng vào buổi trưa hôm đó, In đã bình tĩnh hơn. Dù mối quan hệ của cô và Fred chỉ kéo dài 5 tháng, cô nhận ra rằng nó đã trở nên căng thẳng và khó kiểm soát, khiến cô tự hỏi nếu họ kết hôn, cuộc sống sẽ ra sao. Một tương lai tốt đẹp trở nên quá xa vời. Dù đây là quyết định đau lòng, In hiểu rằng cô cần phải làm điều đúng đắn cho mình. Thế nhưng, điều không ai có thể ngờ là chỉ vài giờ sau, cô đã chia tay với bạn trai của mình theo cách bi thảm nhất. Đêm đó, In được phát hiện qua đời trong căn hộ có an ninh rất nghiêm ngặt của mình. Vào 9 giờ tối ngày 16 tháng 3, Fred đã gọi và nhắn tin cho In nhiều lần, nhưng không nhận được hồi âm. Điều này thật kỳ lạ, vì cô luôn để điện thoại bên cạnh mình. Quá lo lắng, Fred đã gọi điện cho bà Juanita, vì anh ta biết rằng mỗi ngày hai mẹ con đều gọi điện cho nhau. Có thể bà sẽ biết con gái mình đang ở đâu. Tuy nhiên, Juanita cho biết đã nói chuyện với In từ buổi trưa. Bà trấn an Fred rằng rất có thể In đang để điện thoại ở chế độ im lặng để tiện cho việc học. Thế nhưng, Fred không tin tưởng vào lời giải thích này. Anh ta gửi cho In tin nhắn cuối cùng vào lúc 10 giờ 18 từ Cape Town, nhưng vẫn không nhận được phản hồi từ cô. Fred nói với bạn cùng phòng là Marius rằng anh ta sẽ lái xe đến chỗ người yêu để chắc chắn mọi chuyện đều ổn. Tuy nhiên, vì khoảng cách đến chỗ In là 40 phút lái xe, nên Marius đã nghĩ ra một giải pháp hợp lý hơn. Anh gọi cho một người bạn khác tên là Christo, cũng ở khu Stellenbosch, chỉ cách khu chung cư của In vài phút. Họ đã nhờ người bạn này đến kiểm tra trong khi cả hai lái xe qua nhà cha mẹ của cô. Christo đến cổng chung cư của In vào lúc 10 giờ 30 tối và cố gắng gọi qua hệ thống liên lạc nội bộ, nhưng không nhận được phản hồi. Anh nhờ một người hàng xóm cho phép vào trong, và khi đứng trước cửa phòng của In, anh gõ cửa mạnh tay vài phút, nhưng không có ai trả lời. Cảm giác có điều gì đó bất thường. Christo để ý thấy đèn trong phòng đã tắt, nhưng tiếng TV vẫn vang lên. Anh thử xoay tay nắm cửa và phát hiện nó không hề khóa. Khi mở cửa bước vào, anh thấy In nằm trên ghế sofa trong một tư thế kỳ lạ. Như thể cô vừa trải qua một đêm dài và đang ngủ thiếp đi vì mệt mỏi. Nhưng thực tế không phải như vậy. Khuôn mặt của In bị biến dạng đến mức không thể nhận ra, và cơ thể của cô chìm trong ánh sáng xanh từ chiếc TV. Tay cô vẫn còn cầm điều khiển, và một cuốn tạp chí nằm ngay bên cạnh. Khá hoảng hốt, Christo không dám tiến lại gần, lập tức chạy ra ngoài gõ cửa nhà hàng xóm để nhờ giúp đỡ. Trong khi hàng xóm gọi 911,
Crystal cũng liên lạc với Fred để báo tin. Dù biết rằng cuộc gọi là rất khó khăn vì Fred rất yêu In và họ đã tính đến chuyện kết hôn, Crystal vẫn phải thông báo sự thật đau lòng. Khi cảnh sát đến hiện trường, họ nhận thấy Crystal có biểu hiện chấn động sau khi chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng. Sau đó, cảnh sát xác nhận nạn nhân đã qua đời do bị tấn công vào đầu bằng một vật cứng, có thể là búa. Phần đầu của In gần như bị biến dạng hoàn toàn và cổ của cô có nhiều vết thương nghiêm trọng. Theo nhận định ban đầu, hung thủ đã tấn công cô 47 nhát, biến vụ án này từ một vụ sát hại người thông thường thành một vụ tấn công điên cuồng. Hung thủ đã sử dụng bồn rửa để rửa tay, để lại một chiếc khăn tay dính máu và một dấu giày trong nhà tắm. Câu hỏi lớn đặt ra là ai có thể căm thù In đến mức ra tay tàn nhẫn như vậy? Theo cha mẹ của In, cô không có kẻ thù và cũng không có khả năng một người lạ có thể vào được khu chung cư với hệ thống an ninh nghiêm ngặt như vậy. Qua khám xét hiện trường, cũng không có dấu hiệu của một sự đột nhập hay lục lọi trong nhà. Điều này khiến cảnh sát nghi ngờ hung thủ có thể là người quen của In, và cô có thể đã tự mở cửa cho hắn vào nhà. Vật duy nhất mất tích khỏi căn hộ là một con dao bếp lớn và chiếc điều khiển từ xa cho cánh cổng bên ngoài. Trên bàn cà phê, cảnh sát phát hiện bìa đĩa DVD của bộ phim đang chiếu trên TV. Từ đây, đội điều tra bắt đầu truy lại lịch trình của In trong tuần đó. Cha mẹ của cô quá bàng hoàng trước tin con gái bị sát hại, nhất là ngay trong căn hộ mà cô đã chọn vì sự an toàn của nó. Tuy nhiên, họ cũng đã cung cấp một số thông tin hữu ích cho cảnh sát. Vào ngày 11 tháng 3, khi In về thăm nhà, cha mẹ cô nhận thấy một vết bầm tím trên cánh tay của cô. Bà Juanita ban đầu không nói gì, nhưng khi In thấy mẹ chú ý đến vết thương, cô vội về phòng thay áo để che giấu nó, không muốn cha mẹ phải lo lắng. Dù bà Juanita nhận ra rằng con gái đang giấu giếm điều gì đó, bà vẫn tôn trọng quyết định của cô. 2 ngày sau, Fred muốn đến thăm gia đình In, nhưng cô từ chối vì muốn dành thời gian riêng cho gia đình. Tuy nhiên, Fred vẫn xuất hiện dù không được mời. Gia đình bà Juanita đã giữ phép lịch sự để Fred ở lại, nhưng bầu không khí buổi tối hôm đó vô cùng gượng gạo và khó xử. Ngày 15 tháng 3, Fred qua đêm tại nhà In. Điều này ban đầu có vẻ bình thường vì cả hai đang yêu và dự định kết hôn. Tuy nhiên, vì Fred là một người sùng đạo, việc tiếp xúc thân mật trước hôn nhân là điều không thể chấp nhận với anh. Điều này khiến tình huống trở nên phức tạp. Trong đêm đó, Fred tâm sự với In về nỗi buồn của anh liên quan đến anh trai. Ngược lại, In bày tỏ lo lắng về mối quan hệ của họ, hỏi thẳng Fred về tình cảm của anh. Cô cảm thấy tương lai của cả hai ngày càng mờ mịt và nhận ra Fred trở nên chiếm hữu hơn. Đến thời điểm này, cả hai đều không còn tin tưởng vào tình yêu của mình. Cuộc cãi vã bùng nổ, và sáng hôm sau, Fred yêu cầu In viết một bức thư bày tỏ cảm xúc rồi gửi cho anh, hứa rằng sẽ suy nghĩ về mối quan hệ trong vài ngày tới. Sau đó, Fred lái xe trở về khuôn viên trường Cape Town và tiếp tục đi làm. Đến 10 giờ sáng, In đã viết xong bức thư dài 2 trang và muốn nhanh chóng gửi nó cho Fred để giải quyết mọi chuyện. Trước khi gặp Fred, nhà thầu đến sửa chữa căn hộ của In do làm vỡ vài viên gạch khi chuyển sofa qua ban công. Vì đang vội đi làm, In hẹn họ quay lại vào buổi chiều và họ đồng ý. Sau đó, cô lái xe đến trường để trao tận tay bức thư cho Fred, rồi nhanh chóng rời đi mà không quay lại. Fred tiếp tục đến cửa hàng tạp hóa trước khi vào văn phòng làm việc. Trưa hôm đó, In ăn trưa với một người bạn, tâm sự về mối quan hệ đã đến hồi kết và cuộc cãi vã căng thẳng đêm hôm trước. Cô quyết định rằng chia tay là điều tốt nhất cho cả hai. Đến khoảng 1 giờ 15 chiều, In về nhà để đón đội nhà thầu đến làm nốt việc sửa chữa. Công việc nhanh chóng hoàn thành, và trong khi họ rời đi, In gọi điện cho bà Juanita. Mẹ cô nghe thấy rõ tiếng cửa và cổng an ninh được khóa sau khi các thợ rời đi, giúp cảnh sát loại trừ khả năng nhà thầu là nghi phạm.
Sau khi chúc mẹ một ngày tốt lành, In cúp máy. Đó là lần cuối cùng bà Juanita nghe giọng con gái. Lúc 1 giờ 36 chiều, In gửi tin nhắn cuối cùng cho Fred. 1 giờ sau, cô đặt một chiếc hamburger, nước ngọt và cuốn tạp chí để thư giãn. Sau khi ăn xong, cô đi bộ đến cửa hàng băng đĩa gần nhà và thuê bộ phim The Stepford Wives, những bà nội trợ ở Stepford, và dự định xem vào buổi tối. Nhưng đến khoảng 8 giờ tối, tất cả đã thay đổi khi In bị ra tay một cách bất ngờ. Có thể nhiều người nghĩ rằng Fred là nghi phạm hàng đầu do tính chiếm hữu và việc In bị tấn công ngay sau khi chia tay. Tuy nhiên, Fred có bằng chứng ngoại phạm hoàn hảo vì anh ta ở trường và nơi làm việc suốt cả ngày. Tại hiện trường, cảnh sát phát hiện một dấu vân tay trên chiếc đĩa DVD In thuê, nên nhanh chóng đưa nó đi kiểm tra. Tin tức về vụ án đã gây chấn động Nam Phi bởi mức độ tàn bạo vượt xa các vụ án thông thường. Các bài báo đặt câu hỏi về vai trò của Fred đối với sự ra đi của In. Nhưng trái với nghi ngờ, Fred đến nhà bà Juanita ngay khi hay tin và ở lại đó trong phòng khách như một cách tưởng niệm bạn gái. Sự hiện diện của Fred ban đầu cũng giúp an ủi bà Juanita và ông Jan phần nào. Họ thậm chí còn viết thư cảm ơn anh ta vì tình yêu dành cho con gái họ. Tuy nhiên, không lâu sau đó, mối quan hệ này trở nên căng thẳng và chỉ vài ngày sau, Fred bị yêu cầu rời khỏi nhà họ. Trong khi đó, cảnh sát tiếp tục điều tra và phát hiện ra rằng hệ thống an ninh cổng đã bị cắt điện vào ngày In qua đời. Lúc đó, thợ điện đang lắp đặt quạt thông gió trong phòng chứa rác, đồng nghĩa với việc có rất nhiều người có mặt trong khu chung cư, không chỉ cư dân. Tuy nhiên, vì không có đồ đạc giá trị nào bị mất và bà Juanita nghe thấy rõ ràng tiếng thợ rời đi, cảnh sát bắt đầu tập trung vào những người đàn ông có mặt trong cuộc sống của In. Từ những người bạn thân thiết như YMP, người đã hẹn ăn trưa với In hôm xảy ra án mạng, đến bạn trai cũ của cô là Bram Ruger, bạn cùng phòng của Fred là Marius, và thậm chí là cả Fred đều trở thành đối tượng tình nghi. Tuy nhiên, Fred là người gây đau đầu nhất cho cảnh sát vì anh ta có bằng chứng ngoại phạm rõ ràng. Theo lời khai, Fred đã có mặt tại văn phòng từ 11 giờ trưa đến 6 giờ chiều, và điều này được xác nhận bởi các nhân chứng cũng như đoạn phim camera an ninh cho thấy anh ra vào tòa nhà công sở. Không có bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy Fred đã rời văn phòng trong suốt thời gian làm việc. Khi cảnh sát thẩm vấn YMP và Bram, cả hai đều nhanh chóng được loại khỏi diện tình nghi. Nhưng trường hợp của Marius thì không đơn giản như vậy. Anh ta khai rằng mình ở trong phòng tại Cape Town cả ngày hôm đó, nhưng không có ai chứng minh điều này. Một chi tiết khác cũng khiến Marius bị chú ý. Anh từng có tình cảm với In từ năm đầu đại học, thậm chí viết cho cô một bức thư dài, nhưng bị từ chối. Bạn bè của họ biết bức thư đó dài đến cả mét, nhưng tình cảm đơn phương của Marius dường như bị sụp đổ khi biết In đã hẹn hò với Fred. Liệu Marius có thực sự không còn tình cảm với In? Hay anh đang che giấu điều gì? Cảnh sát mặc dù theo dõi kỹ, nhưng không tìm thấy bằng chứng buộc tội anh ta. Việc ở một mình vào ngày xảy ra án mạng không đủ kết tội. Tuy nhiên, khi cảnh sát rơi vào bế tắc, vụ án lại bất ngờ có tiến triển mới. 2 tuần sau khi In qua đời, một thanh niên tên Werner Carlos ra đầu thú. Ban đầu, Werner nói rằng mình có mặt tại hiện trường khi In bị tấn công. Sau đó lại nhận rằng mình là hung thủ trong lúc phê thuốc. Mặc dù lời tự thú gây khó hiểu, nhưng một chi tiết khiến cảnh sát chú ý. Werner miêu tả chính xác tư thế của nạn nhân khi qua đời, trong khi điều này chưa được công khai. Werner được biết đến là một con nghiện và tay buôn chất cấm tại địa phương. Tưởng rằng vụ án đã đến hồi kết, nhưng càng thẩm vấn Werner, cảnh sát càng thấy anh ta không đáng tin cậy. Lời khai của Werner liên tục thay đổi. Lúc thì nhận mình là hung thủ, lúc lại nói mình là nhân chứng. Werner thậm chí khăng khăng rằng vụ án xảy ra vào thứ Bảy, trong khi thực tế nó diễn ra vào thứ Tư.
Cảnh sát bắt đầu nghi ngờ rằng anh ta đang ảo tưởng do tác động của chất kích thích. Khi yêu cầu Werner chỉ ra căn hộ của In, anh ta đưa cảnh sát đến khu chung cư nhưng lại không thể xác định căn nào là của nạn nhân. Sau sự việc này, cảnh sát không còn tin vào Werner và tập trung trở lại vào Fred. Dù chứng cứ ngoại phạm của anh ta khá mạnh, nhưng mối quan hệ căng thẳng của cặp đôi bắt đầu từ tháng 3 năm 2005, cùng những lời tâm sự của In trước khi qua đời, làm dấy lên nghi ngờ về vai trò của Fred. Trong lá thư In gửi cho Fred vào sáng ngày 16 tháng 3, cô viết nhiều lời yêu thương, thể hiện mong muốn giải quyết mọi chuyện trong êm đẹp. In xin lỗi vì những lời nói và hành động gần đây, thừa nhận rằng mình là người vô lý trong mối quan hệ. Tuy nhiên, khi cảnh sát thẩm vấn Wimpy, người đã ăn trưa với In hôm đó, câu chuyện lại khác. Wimpy cho biết mối quan hệ giữa In và Fred không hề lý tưởng như bức tranh Fred vẽ ra. Những gì In chia sẻ với Wimpy hoàn toàn đối lập với lá thư. Cha mẹ của In, đặc biệt là ông Chan, cũng nghi ngờ Fred ngay từ đầu. Ông Chan kể rằng Fred có dấu hiệu kiểm soát In ngay từ khi họ mới quen. Bà Juanita cũng xác nhận đã nhìn thấy những vết bầm tím trên tay của con gái chỉ vài ngày trước khi cô bị sát hại. Bà cũng nghe thấy họ cãi vã khi In về thăm nhà, và Fred đã xuất hiện mà không hề báo trước. Cuộc tranh cãi xoay quanh việc Fred phản đối In mặc một chiếc váy ngắn đi dự tiệc. Anh ta tỏ ra khó chịu và muốn kiểm soát cách ăn mặc của cô. Khi cảnh sát thẩm vấn Fred, lời khai của anh ta tiếp tục mâu thuẫn. Fred nói rằng mình ở cùng cha mẹ của In khi nghe tin về sự ra đi của cô, nhưng ông Chan và bà Juanita khẳng định chỉ thấy Fred ngồi trong xe bên ngoài ngôi nhà. Mâu thuẫn khác tiếp tục xuất hiện liên quan đến Fred. Khi bà Juanita yêu cầu anh ta đưa cho xem bức thư mà In đã viết vào sáng hôm xảy ra án mạng, Fred từ chối với lý do đó là chuyện riêng tư. Anh ta cố gắng lấp liếm rằng đó chỉ là một bức thư tình, dường như muốn thuyết phục mọi người rằng In vẫn yêu anh ta sâu đậm. Điều này không chỉ kỳ lạ, mà hành động của Fred sau đó càng khiến sự nghi ngờ tăng lên. Anh ta đưa cho bà Juanita một mảnh giấy nhỏ, khẳng định đó chính là bức thư của In. Trong đó, In bày tỏ tình yêu nồng nàn, khen ngợi sự kiên nhẫn và lòng tốt của Fred, và chúc anh một ngày tốt lành. Tuy nhiên, bà Juanita tin chắc rằng đây không phải là bức thư mà con gái bà đã viết vào ngày hôm đó, bởi cả hai vợ chồng đều biết về cuộc cãi vã căng thẳng giữa Fred và In vào buổi sáng trước khi cô bị sát hại. Sự việc càng trở nên khó hiểu khi anh trai của bà Juanita đến nhận diện thi thể In, thì Fred đã chủ động yêu cầu hai mục sư Công giáo làm việc này thay họ, với lý do muốn giúp đỡ gia đình. Vài tuần sau, sự thật bắt đầu sáng tỏ. Cảnh sát phát hiện dấu vân tay của Fred trên chiếc DVD mà In đã thuê vào ngày cô bị sát hại. Điều này chứng minh rằng Fred đã có mặt tại hiện trường vụ án trước khi kết thúc giờ làm việc như anh ta khai báo. Phát hiện này đủ để cảnh sát xin được lệnh khám xét nhà Fred. Tại căn hộ của anh ta ở Cape Town, họ phát hiện một đôi giày thể thao vừa mới được giặt sạch, trùng khớp với dấu giày tại hiện trường. Khi được hỏi về chiếc búa, Fred không ngần ngại chỉ cho cảnh sát một chiếc búa được dùng làm đồ trang trí. Đó là món quà Giáng sinh mà cha mẹ In tặng. Chiếc búa này được tìm thấy dưới ghế trước xe ô tô của Fred, và cảnh sát bắt đầu điều tra lại toàn bộ lịch trình của anh ta vào ngày xảy ra vụ án. Lịch trình của Fred ghi rõ rằng anh đến công ty lúc 11 giờ trưa và tham gia một cuộc họp. Đến 1 giờ 10 chiều, anh ta gửi một email cảm ơn In về bức thư. Tuy nhiên, 3 giờ chiều, không có bất kỳ hoạt động nào trên máy tính hay điện thoại của anh ta, và không có ai trong văn phòng xác nhận sự có mặt của Fred từ thời điểm đó đến 6 giờ tối. Hình ảnh từ camera an ninh chỉ cho thấy Fred vào tòa nhà lúc 11 giờ trưa và rời đi vào lúc 6 giờ tối. Nhưng anh ta có thể lẻn ra ngoài bằng lối thoát ở bãi đậu xe, nơi không có camera giám sát. Đến tháng 6 năm 2005, Fred tự nguyện ra đầu thú theo khuyến cáo của luật sư, trong khi cảnh sát dần tiến tới việc có đủ chứng cứ để bắt giữ anh ta.
Fed liên tục khẳng định sự vô tội, thậm chí còn đề nghị thực hiện bài kiểm tra nói dối để chứng minh mình trong sạch. Kết quả kiểm tra đã khiến anh ta vượt qua dễ dàng. Fed tự tin ra về trong sự tự mãn. Nhưng cảnh sát đã có đủ bằng chứng để cáo buộc anh ta tội sát hại người cấp độ 1. Tuy nhiên, phải đến tháng 2 năm 2007, phiên tòa mới chính thức bắt đầu. Vụ việc này đã trở thành một trong những vụ án kéo dài và tốn kém nhất Nam Phi, kéo dài đến 9 tháng. Gia đình Fed phải bán trang trại để thuê những luật sư giỏi nhất nhằm giúp con trai mình thoát khỏi án tù. Gia đình Fed không lùi bước mà còn chuẩn bị cho một cuộc phản công mạnh mẽ. Họ thuê chuyên gia về dấu vân tay nổi tiếng người Mỹ, Pat Wortham, để bác bỏ bằng chứng của phía công tố. Bác sĩ David Glasso cũng đứng ra làm chứng rằng dấu vân tay của Fed có thể đã được lấy từ bề mặt hình trụ như ly kính, chứ không phải từ bề mặt phẳng của chiếc DVD như phía công tố tuyên bố. Thay vào đó, phía cảnh sát đã không dán nhãn dấu vân tay khi thu thập từ hiện trường. Điều quan trọng để xác định thời gian, địa điểm và điều kiện bề mặt nơi lấy dấu vết. Họ đã vi phạm lỗi này và theo thời gian, các dấu vân tay có thể đã bị mờ đi do quá trình kiểm tra nhiều lần. Đây chính là điểm yếu mà đội ngũ luật sư của Fed khai thác nhằm bảo vệ thân chủ của mình. Cảnh sát buộc phải lấy dấu vân tay của Fed lần thứ hai để kiểm tra lại. Mẫu này được gửi đến các chuyên gia ở Pretoria và họ đồng ý với phía bào chữa rằng dấu vân tay không xuất phát từ mặt đĩa DVD mà từ một tấm kính thuộc về Fed. Vì không thể chứng minh bằng chứng này có thể buộc tội Fed, cảnh sát buộc phải trả lại chiếc DVD cho cửa hàng. Bên cạnh vấn đề bằng chứng, cảnh sát cũng phạm nhiều sai sót trong quá trình điều tra. Khi Crystal gọi cấp cứu sau khi phát hiện In trong căn hộ, có đến 7 sĩ quan có mặt tại hiện trường. Tuy nhiên, thay vì thu thập bằng chứng quan trọng, họ chỉ đi lòng vòng và để mất nhiều dấu vết. Hơn nữa, họ còn không lấy lời khai từ nhà thầu xây dựng gần hiện trường. Khi cảnh sát quay lại lấy lời khai từ các công nhân, mọi việc đã quá muộn vì công ty xây dựng đã giải thể và những lao động bất hợp pháp không thể cung cấp thông tin. Lúc này, phiên tòa rơi vào thế bế tắc, mọi thứ trở nên mù mờ và khó phân định. Khi việc tranh luận về dấu vân tay thất bại, công tố chuyển sang bằng chứng rằng Fed đã biến mất khỏi nơi làm việc trong khoảng 2 tiếng đồng hồ và không ai có thể xác nhận được sự có mặt của anh ta. Phía bào chữa phản bác rằng Fed không thể lái xe mất 40 phút đi và 40 phút về, sau đó thực hiện hành vi tàn ác, dọn dẹp hiện trường và trở lại trong khoảng thời gian ngắn như vậy. Một số đồng nghiệp cũng làm chứng rằng Fed trông rất bình thường vào buổi chiều hôm đó. Công tố tiếp tục đưa ra bức thư của In, nhưng Fed giải thích rằng anh đã cố giấu nó khỏi vợ chồng ông bà Juanita và Jan vì lo lắng cho cảm xúc của họ. In từng chia sẻ rằng ông Jan hay uống rượu mỗi khi gặp chuyện buồn và Fed không muốn làm họ đau lòng hơn. Ngoài những bằng chứng bị phủ nhận, công tố vẫn còn giữ bằng chứng về vết giày tại hiện trường. Tuy nhiên, vào thời điểm này, chính chuyên gia về dấu vân tay và dấu giày lại rút lại lời khai của mình. Ông ta cho biết sự trùng hợp dấu giày có thể không chính xác và dấu vân tay cũng chưa được xác định rõ. Từ đó, phiên tòa càng trở nên hỗn loạn. Có khả năng gia đình Fed đã chi tiền để thay đổi kết quả và chuyên gia kia đã bán rẻ lương tâm vì đồng tiền. Bằng chứng cuối cùng là chiếc búa, nhưng không có dấu ADN nào trên đó. Phía bào chữa cho rằng kích thước của chiếc búa không khớp với vết thương của In. Cuối cùng, vào tháng 11 năm 2007, Fed được tuyên bố trắng án. Thẩm phán thất vọng thốt lên rằng ông chưa từng thấy một cuộc điều tra nào kém nghiệp vụ đến như vậy. Mặc dù tòa án và công tố đã rất nỗ lực, họ vẫn thất bại trong việc tìm ra sự thật. Có lẽ chúng ta sẽ không bao giờ biết được ai thật sự đứng sau sự ra đi thương tâm của In. Gia đình cô sau đó đã đệ đơn kiện dân sự chống lại Fed vì tổn hại tinh thần. Nhưng vào tháng 5 năm 2009, họ hủy bỏ đơn kiện. Một năm sau, Fed thắng kiện cảnh sát và nhận được 2 triệu USD bồi thường. 3 năm sau, tòa án tối cao quyết định mở lại vụ án, một chiến thắng nhỏ cho gia đình In. Dù vậy, nỗi đau của bà Juanita vẫn còn nguyên vẹn. Mất đi đứa con duy nhất là vết thương không bao giờ lành.
và bà không thể tìm lại được sự bình yên. Gần 2 thập kỷ sau khi In rời bỏ thế giới, dư luận vẫn còn đồn đoán về vụ án này. Người ta hy vọng tìm ra câu trả lời mà hệ thống tư pháp Nam Phi đã không thể cung cấp và có lẽ sẽ không bao giờ làm được. Gần đây, một kiến nghị yêu cầu mở lại vụ án đã không thu thập đủ chữ ký để trình lên tòa án, khiến nó bị bác bỏ. Những câu hỏi về sự ra đi của In vẫn còn bỏ ngỏ. Liệu tên bạn trai có tính kiểm soát có phải là hung thủ không? Werner có liên quan gì đến vụ án? Hay góc khuất tham nhũng đã đẩy vụ án từ việc rất gần với công lý trở thành một trong những vụ án gây tranh cãi lớn nhất Nam Phi? Cuộc đời bi thảm của In Lost đã khép lại. Bạn nghĩ gì về vụ án đầy bi kịch này? 2. Vụ án về ông trùm bột khóc xuyên quốc gia Angelo Pandeli. Khi nhắc đến các tập đoàn tội phạm có sức ảnh hưởng toàn cầu, Hells Angels là một trong những băng đảng khét tiếng nhất. Được thành lập vào năm 1948, Hells Angels nhanh chóng trở thành câu lạc bộ mô tô lớn nhất thế giới, nhưng cũng bị Bộ Tư pháp Mỹ xếp vào danh sách các tổ chức tội phạm có tổ chức. Trong số các ông trùm thuộc mạng lưới này, Angelo Pandeli nổi bật như một nhân vật tai tiếng hàng đầu trong giới tội phạm Úc. Tên tuổi của Angelo gắn liền với mối quan hệ chặt chẽ cùng Hells Angels và băng đảng buôn chất cấm Kinahan. Vào đầu tháng 9 năm 2024, Angelo Pandeli đã bị trục xuất khỏi nơi ẩn náu tại Dubai, nơi hắn đã lợi dụng để tránh bị truy bắt trong suốt nhiều năm. Tuy nhiên, điều đáng chú ý là hắn không bị dẫn độ về Úc, tạo nên nhiều câu hỏi về quyền lực và tầm ảnh hưởng mà Angelo đang nắm giữ. Điều gì đã giúp hắn thoát khỏi sự truy bắt, và làm cách nào mà Angelo Pandeli từ một kẻ vô danh lại trở thành ông trùm khét tiếng tại Úc? Hành trình của Angelo Pandeli bắt đầu từ Adelaide, nơi hắn lớn lên trong một gia đình nhập cư người Thổ Nhĩ Kỳ. Những năm tháng tuổi trẻ, Angelo đã sớm nhúng tay vào thế giới ngầm, và mối liên kết với Hells Angels đã giúp hắn nhanh chóng thăng tiến trong giới tội phạm. Vượt ra khỏi biên giới nước Úc, Angelo bắt tay với gia đình Kinahan, một trong những tổ chức tội phạm lớn nhất châu Âu, để xây dựng đế chế chất cấm xuyên quốc gia. Chính sự hợp tác chặt chẽ với băng đảng Kinahan, Angelo Pandeli đã trở thành một trong những ông trùm kiểm soát đường dây vận chuyển bột khốc từ Colombia qua Ireland đến khắp các thị trường châu Âu và cả nước Úc. Hoạt động buôn bán của hắn khiến nước Úc tràn ngập loại bột này, đem lại lợi nhuận khổng lồ. Theo Ủy ban Tình báo Hình sự Úc, doanh thu từ việc buôn bán chất cấm ước tính trị giá 1,5 tỷ đô la mỗi năm. Điều này giúp Angelo đã chứng tỏ mình là một kẻ kinh doanh tài ba với đế chế ngày càng bùng nổ. Mặc dù bị cảnh sát liên bang Úc theo dõi suốt hơn một thập kỷ, Angelo vẫn thoát khỏi sự truy bắt bằng cách điều hành hoạt động từ Dubai, nơi lý tưởng để hắn mở rộng phạm vi tội phạm toàn cầu. Được coi là một trong những tội phạm bị truy nã gắt gao nhất của Úc, Angelo luôn giữ vững vị thế của mình và khéo léo tránh mọi cạm bẫy của cảnh sát. Tuy nhiên, con đường đến đỉnh cao không phải lúc nào cũng trải đầy hoa hồng. Angelo Pandeli đã vươn lên từ tầng lớp thấp kém, nhưng nhờ sự tính toán chiến lược và tài năng lãnh đạo, hắn đã khẳng định được tên tuổi trong thế giới ngầm. Angelo Pandeli sinh ra tại thị trấn Whyalla, bên bờ biển Nam Úc, sau đó chuyển đến sinh sống ở thành phố Adelaide với cha mẹ là Constantino và Marica Pandeli. Từ khi còn nhỏ, hắn đã bộc lộ tài năng kinh doanh khi làm việc trong chuỗi quán rượu của gia đình. Những quán rượu này, đặc biệt là Sundowner, không chỉ là nơi hắn học hỏi cách điều hành một doanh nghiệp, mà còn là môi trường giúp hắn tiếp xúc với thế giới quyền lực ngầm và những mối quan hệ tội phạm. Đây là những yếu tố đã dần đưa Angelo bước vào thế giới của những kẻ sống ngoài vòng pháp luật. Một bước ngoặt khác trong cuộc đời của Angelo chính là niềm đam mê với văn hóa xe mô tô, được hun đúc trong những năm tháng tuổi trẻ. Khi làm việc tại quán rượu của gia đình, Angelo đã bị cuốn hút bởi phong cách sống phóng khoáng của những tay đua xe mô tô. Hắn nhanh chóng nhận ra đây là con đường mà mình muốn theo đuổi. Cuộc đời hắn thực sự thay đổi khi gặp John Pike, một nhân vật quyền lực trong giới mô tô ở Adelaide. Pike đã trở thành người có sức ảnh hưởng lớn,
đưa Angelo từ một kẻ đứng ngoài cuộc trở thành một phần không thể thiếu của cộng đồng xe mô tô. Đây chính là khởi đầu cho mối liên kết mà sau này sẽ trở thành nền tảng giúp Angelo xây dựng đế chế tội phạm của mình. Vào đầu những năm 2000, Pye thuê Angelo làm vệ sĩ cho một hộp đêm, mở ra cơ hội để hắn tiếp cận với Hells Angels. Ban đầu, Angelo tham gia câu lạc bộ Hells Angels với vai trò là một tay đua xe mô tô hạng nặng. Nhưng từ vị trí này, Angelo nhanh chóng nắm được cách thức hoạt động của băng đảng, từ văn hóa nội bộ đến cấu trúc quyền lực. Với sự nhạy bén tích lũy qua nhiều năm quản lý quán rượu của gia đình, hắn biết cách giao tiếp và chọn đúng người để xây dựng mối quan hệ, giúp bản thân nhanh chóng trở nên nổi bật. Không lâu sau đó, với sự quyết tâm và khát vọng thăng tiến, Angelo bắt đầu giành được quyền lực thực sự trong băng đảng. Kỹ năng vệ sĩ đã giúp hắn khẳng định vị thế trong tổ chức. Sự tin tưởng từ Pye cùng với những mối quan hệ mà Angelo xây dựng qua thời gian làm việc khiến hắn ta trở thành cánh tay phải đắc lực của Pye. Thời gian sau đó, dưới sự dìu dắt của Pye, Angelo hoàn toàn hòa nhập với thế giới của Hells Angels, tiếp thu những kiến thức quan trọng về cấu trúc và cách vận hành của băng đảng. Nhờ lòng trung thành và đầu óc kinh doanh nhạy bén, vào giữa những năm 2000, Angelo đã trở thành một nhân vật có ảnh hưởng trong Hells Angels và dần mở rộng quyền lực của mình ra ngoài phạm vi Adelaide. Không bao lâu sau, hắn đã tự xây dựng được một đế chế riêng, kiểm soát tình hình ở Sydney một cách hiệu quả. Vai trò lãnh đạo của Angelo đã đóng góp rất lớn cho sự phát triển của Hells Angels ở Úc, đặc biệt trong các hoạt động tội phạm có tổ chức và buôn bán chất cấm. Khi trở thành chủ tịch của Hells Angels tại Sydney, Angelo Pandeli nhanh chóng khẳng định vị thế trung tâm của mình trong thế giới ngầm của Úc. Hắn được biết đến với khả năng chiến lược sắc bén và khả năng củng cố quyền lực nội bộ trong băng đảng. Nhờ sự lãnh đạo của Angelo, Hells Angels đã mở rộng ảnh hưởng trong mạng lưới buôn bán chất cấm, đặc biệt là phân phối bột coke. Pandeli đóng vai trò then chốt trong việc điều hành các hoạt động tội phạm, tận dụng mối quan hệ và kỹ năng lãnh đạo của mình để giám sát và quản lý doanh nghiệp tội phạm. Tinh thần kinh doanh mà hắn học được từ cha mẹ, kết hợp với cơ sở hạ tầng vững chắc của Hells Angels, giúp Angelo nhanh chóng đạt được tiền tài và quyền lực. Chính vì thế, một số phương tiện truyền thông đã gọi hắn là cha đỡ đầu của tội phạm Úc. Vị thế của Angelo càng được củng cố khi hắn tạo ra liên minh chiến lược với băng đảng chất cấm khét tiếng Kinahan. Tuy nhiên, dù thành công trong các hoạt động buôn bán phi pháp, Angelo luôn phải đối mặt với nhiều thách thức từ các cơ quan thực thi pháp luật, không chỉ ở Úc mà còn ở các quốc gia khác. Trong hơn một thập kỷ, hắn luôn nằm trong tầm ngắm của cảnh sát liên bang Úc và là một trong những mục tiêu quan trọng của họ. Angelo đã bị cơ quan thực thi pháp luật theo dõi từ khi ông còn là chủ tịch chi nhánh Hells Angels ở Sydney. Từ thời điểm đó, một cuộc truy bắt kéo dài hàng thập kỷ diễn ra khi cảnh sát liên bang Úc và các cơ quan khác liên tục cố gắng thu thập bằng chứng để buộc tội hắn ta. Với vị thế là một nhân vật quan trọng trong thế giới tội phạm có tổ chức, Angelo bị giám sát chặt chẽ nhằm phá vỡ các hoạt động kinh doanh độc hại để đưa hắn ra trước công lý. Thế nhưng, dù nhiều cuộc điều tra đã được tiến hành, Angelo vẫn thoát khỏi sự truy đuổi và tiếp tục qua mặt các nhà chức trách, khiến họ thất vọng trong nỗ lực đưa hắn ra hầu tòa. Trong một cuộc đàn áp lớn hơn đối với các băng đảng vì tội trốn thuế, cơ quan thuế vụ Úc phối hợp với cảnh sát liên bang Úc nhắm mục tiêu vào Angelo. Đây là một chiến lược nhằm phá vỡ các tổ chức tội phạm bằng cách đảm bảo các thành viên của chúng phải tuân thủ các nghĩa vụ thuế, từ việc nộp tờ khai đến thanh toán thuế. Bằng cách này, khi ai đó phạm luật thuế, cơ quan chức năng có thể phanh phui toàn bộ các hoạt động tội phạm của họ. Tại phiên tòa, Angelo nhận tội, nhưng nhờ một lời khai từ kế toán của hắn, người này đã nhận trách nhiệm vì lỗi phần mềm không báo cáo tờ khai thuế, nên Angelo không phải chịu bất kỳ hình phạt nào. Số tiền tranh chấp chỉ khoảng 3.600 đô la Úc, liên quan đến khoản lãi từ số tiền hoàn thuế. Thẩm phán Jennifer Atkinson chấp nhận lời giải thích và cho rằng
Angelo có cơ sở để tin tưởng vào kế toán của mình. Năm 2018, cảnh sát đã tiến hành một cuộc đột kích vào ngôi nhà sang trọng của Angelo Pandelli ở Sydney. Trong khuôn khổ cuộc điều tra về mối liên hệ của hắn với một vụ nhập khẩu methamphetamine bất thành, trị giá lên đến 250 triệu đô la. Vụ việc này liên quan đến một lô hàng lớn bị phát hiện khi đang được vận chuyển bằng máy bay vào Úc. Cuộc đột kích diễn ra sau khi cảnh sát thu thập được thông tin cho thấy Angelo có thể đã đóng vai trò quan trọng trong việc điều phối hoạt động buôn lậu này. Tuy nhiên, dù cuộc điều tra xoay quanh hắn và những nghi ngờ về mối quan hệ với vụ việc, Angelo vẫn tiếp tục trốn tránh được các cáo buộc trực tiếp nhờ vào những mạng lưới quan hệ rộng lớn và sự cẩn trọng trong cách hoạt động của mình. Sau đó, dù đã tránh khỏi sự trừng phạt, vụ việc này khiến Angelo cảm thấy mình đã đến quá gần với sự truy bắt của pháp luật. Chính vì vậy, sau phiên tòa, Angelo quyết định rời bỏ căn hộ sang trọng ở Sydney, chuyển đến Dubai để tránh xa sự giám sát của cơ quan chức năng và bất kỳ ai khác có ý định bắt giữ hắn. Dubai chính là nơi lý tưởng để hắn có thể tiếp tục hoạt động mà không lo ngại bị truy đuổi, đồng thời mở ra nhiều cơ hội kinh doanh mới. Việc Angelo chuyển đến Dubai đã cho phép hắn liên tục điều hành các hoạt động tội phạm từ xa, đồng thời tránh sự truy bắt của các cơ quan thực thi pháp luật. Dubai không phải là lựa chọn ngẫu nhiên. Thành phố này từ lâu đã được xem là nơi trú ẩn an toàn cho những kẻ chạy trốn quốc tế và các tội phạm muốn lẩn tránh dẫn độ, miễn là tuân thủ các luật lệ địa phương. Dubai thường bỏ qua các hoạt động phạm pháp của những người này. Hơn nữa, hệ thống tài chính bí mật, mức thuế thấp và thị trường bất động sản sôi động ở UAE tạo điều kiện thuận lợi cho việc rửa tiền và che giấu tài sản quy mô lớn. Khả năng dẫn độ không đồng nhất của UAE, vốn phụ thuộc vào nhiều quan hệ ngoại giao, càng làm tăng thêm sức hấp dẫn của thành phố đối với tội phạm quốc tế. Hệ thống pháp luật mập mờ và thiếu minh bạch cũng là yếu tố quan trọng giúp Dubai trở thành nơi lý tưởng cho các tay anh chị thoát khỏi sự trừng phạt. Với vị thế là một trung tâm kinh doanh toàn cầu, thành phố này thu hút đủ loại khách hàng, bao gồm cả các tổ chức tội phạm đa quốc gia. Chính điều này đã mở đường cho chiến lược khôn ngoan của Angelo khi hắn chuyển đến Dubai, giúp ông trùm bột cấm xây dựng mối quan hệ hợp tác quan trọng với gia đình tội phạm Kinahan. Thời điểm đó, băng Kinahan cũng đã tìm đến Dubai sau khi vướng vào một cuộc chiến tàn khốc với băng đảng Hurst ở Ireland. Angelo đã nhanh chóng lợi dụng cơ hội này, thiết lập một mối quan hệ đối tác chiến lược với Kinahan, mang lại nhiều lợi ích hơn bất kỳ thỏa thuận nào hắn có thể thực hiện khi còn ở Sydney. Băng đảng Kinahan được thành lập vào những năm 1990 tại Dublin, đã phát triển thành một trong những tổ chức tội phạm lớn mạnh nhất Ireland và lan rộng hoạt động ra toàn cầu, từ Vương quốc Anh, Tây Ban Nha đến các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Christy Daperdon, tên thật là Christopher Vincent Kinahan, là người sáng lập tổ chức. Nhưng hiện tại, người điều hành hàng ngày là con trai của ông ta, Daniel Kinahan. Băng đảng này sở hữu khối tài sản ước tính lên đến 1 tỷ euro, chủ yếu tích lũy từ việc buôn bán chất cấm và vũ khí quốc tế. Sự liên minh giữa Angelo và Kinahan tại Dubai đã có tác động đáng kể đến thị trường bột cấm toàn cầu. Họ tổ chức buôn lậu 100 kg bột từ Colombia sang châu Âu và Úc, sử dụng Ireland làm điểm trung chuyển. Theo Ủy ban Tình báo Tội phạm Úc, nguồn cung bột tại Úc ở mức cao nhất trong 30 năm, phần lớn là nhờ vào sự hợp tác của Angelo và Kinahan. Với giá cả và nhu cầu tăng cao ở Úc, đây trở thành thương vụ béo bở cho Angelo. Trong liên minh này, vai trò của Angelo là cực kỳ quan trọng. Mạng lưới phân phối của Hells Angels mà anh ta kiểm soát là kênh lý tưởng để vận chuyển hàng cấm, giúp Kinahan xâm nhập và thống lĩnh thị trường Úc. Lợi nhuận ở Úc cao hơn nhiều so với châu Âu, tạo điều kiện cho Angelo và các đối tác kiếm bộn tiền từ thị trường này. Với mức giá 250 đô cho mỗi gram bột ở Úc, so với chỉ khoảng 70 đô ở Ireland, sự liên kết giữa Angelo và Kinahan cùng Hells Angels rõ ràng mang lại lợi nhuận khổng lồ cho tất cả các bên liên quan.
Sự liên minh giữa Angelo và gia đình Kinahan đã tạo ra những thách thức lớn cho các cơ quan thực thi pháp luật. Dù nằm trong danh sách mục tiêu hàng đầu của Úc, Angelo vẫn thoát khỏi sự truy bắt bằng cách hoạt động từ Dubai, nơi các nỗ lực dẫn độ thường không thành công. UAE từ chối hợp tác với các yêu cầu dẫn độ từ các cơ quan quốc tế, bao gồm cả Guardian Island, nhằm đưa Kinahan và Angelo ra trước công lý. Sự thiếu hợp tác này giúp Angelo tiếp tục hoạt động tội phạm mà không bị trừng phạt. Việc chuyển đến Dubai một cách có chiến lược cùng các hoạt động xuyên quốc gia đã giúp Angelo tránh xa sự truy bắt của các cơ quan chức năng. Dù các biện pháp trừng phạt quốc tế, bao gồm từ chính quyền Hoa Kỳ và UAE vào tháng 4 năm 2023, đã đóng băng tài sản và đặt tiền thưởng cho việc bắt giữ tên trùm này. Nhưng các nỗ lực đó vẫn chưa đạt đến việc dẫn độ hay bắt giữ Angelo và các cộng sự. Dù vậy, cơ quan chức năng vẫn tiếp tục theo dõi chặt chẽ các hoạt động của hắn. Bên cạnh đó, Ủy ban Tình báo Tội phạm Úc còn chỉ ra Angelo là nhân vật chủ chốt trong băng đảng Aussie, một tổ chức tội phạm chịu trách nhiệm cho phần lớn lượng chất cấm nhập khẩu vào Úc. Băng đảng này, bao gồm các chùm tội phạm từ nhiều nơi khác nhau, đã phát triển các phương thức tinh vi để xâm nhập an ninh biên giới, thường thông qua việc hối lộ và lợi dụng các quan chức tham nhũng. Dù Angelo đã trốn thoát khỏi Úc, nhưng quyền kiểm soát của hắn đối với thị trường bột cấm tại đây vẫn tiếp tục gia tăng. Khi các ông trùm tội phạm khác như Mark Burder bị bắt trong các cuộc truy quét, khoảng trống quyền lực đã mở ra cơ hội cho Angelo thâu tóm thêm phần lớn đế chế chất cấm trị giá hàng tỷ đô tại Úc. Trong khi Burder bị tống vào tù trong một vụ bắt giữ lớn, Angelo vẫn sống xa hoa tại Dubai, tiêu xài khoản lợi nhuận khổng lồ và tiếp tục điều hành đế chế của mình từ xa. Dù hắn chủ yếu sống ở Trung Đông, Angelo còn sở hữu các căn cứ ở Hy Lạp, Thổ Nhĩ Kỳ và Thái Lan, những nơi cũng rất khó để dẫn độ, ngay cả khi bị bắt vì các tội danh nhẹ hơn. Theo báo cáo mới đây, vụ bắt giữ Angelo diễn ra hồi đầu tháng 9, khi hắn dự kiến gặp những tên tội phạm khác trong một cuộc họp bí mật ở Mexico. Angelo sẽ gặp các thành viên khác của Hells Angels tại thị trấn ven biển Cancun của Mexico, nơi do băng đảng Sinaloa kiểm soát, và làm việc cùng với Hells Angels để thảo luận về việc nhập khẩu vào Úc. Cuộc họp cấp cao này dự kiến cũng thu hút nhiều ông trùm khác từ những băng đảng buôn bán chất cấm khác nhau. Thế nhưng, sau khi bị bắt giữ và bị trục xuất khỏi Dubai, Angelo không bị dẫn độ về Úc và vẫn là một tội phạm đang bị truy nã với hoạt động buôn bán bột cốc liên tục mở rộng. Dòng tiền từ hoạt động phi pháp của hắn sẽ còn tiếp tục đổ về trong tương lai. Cảnh sát liên bang Úc và các cơ quan khác đã theo dõi hành tung của Angelo suốt hơn một thập kỷ. Nhưng nhờ hệ thống căn cứ toàn cầu và các mối quan hệ quốc tế, hắn vẫn duy trì được hoạt động của mình từ nước ngoài. Cho đến hiện tại, cơ quan thực thi pháp luật Úc vẫn chưa tìm ra giải pháp để ngăn chặn hắn. 3. Thảm sát gia đình Denham. Bi kịch cả một gia đình hoàn hảo bị xóa sổ. Hãy thử tưởng tượng về hình ảnh một gia đình hạnh phúc với đôi vợ chồng yêu thương nhau, công việc ổn định, cùng 3 đứa con ngoan ngoãn đáng yêu, sống giữa vùng ngoại ô Ohio xanh mướt và yên bình. Cảnh tượng đó có thể gợi lên cho nhiều người về một niềm vui trọn vẹn, sự viên mãn hay một giấc mơ mỹ hoàn hảo. Và đó chính là hình ảnh mà nhiều người hình dung khi nhắc đến gia đình Dunham. Nhưng sự thật lại đầy đau lòng. Đằng sau bức tranh gia đình lý tưởng ấy là một bóng tối kinh hoàng mà Jason và Melissa Dunham đã che giấu. Toàn bộ gia đình đã ra đi trong thảm kịch dưới bàn tay người đàn ông mà họ tin tưởng nhất. Điều này để lại sự bàng hoàng và đau xót cho những người còn sống, trong khi nguyên nhân thực sự của vụ việc vẫn là một ẩn số chưa có lời giải. Trước tiên, cùng điểm qua profile ấn tượng của những thành viên gia đình Dunham. Đầu tiên phải kể tới Melissa Dunham, người vợ, người mẹ xuất sắc của gia đình. Cô sinh ra và lớn lên giữa những cánh đồng ngô bạt ngàn ở bang Ohio. Cô là hình mẫu điển hình của những cô gái vùng Trung Tây nước Mỹ. Melissa có một tuổi thơ êm đềm bên cha mẹ yêu thương, luôn được đáp ứng mọi mong muốn. Không chỉ vậy, Melissa còn có thành tích học tập vô cùng đáng nể. Cô tốt nghiệp bằng thạc sĩ quản trị kinh doanh tại Đại học bang Kent.
rồi tiếp tục chinh phục tấm bằng thạc sĩ ngành thuế tại Đại học Akron. Với nền tảng học vấn vững chắc, Melissa sớm có được một công việc kế toán đầy hứa hẹn. Năm 24 tuổi, cô đầu quân cho công ty Boba McKay Fedorovich và gắn bó với công ty suốt 18 năm, đạt được vô số giải thưởng nhờ thành tích xuất sắc. Trong số những thành tựu đáng nể của Melissa, phải kể đến giải thưởng Người phụ nữ xuất sắc do mạng lưới phụ nữ trao tặng và giải thưởng 30 gương mặt cho tương lai của Phòng Thương mại Greater Akron năm 2019. Được biết đây là những giải thưởng do các tổ chức bên ngoài trao tặng, minh chứng cho năng lực vượt trội của Melissa, chứ không đơn thuần chỉ là sự ghi nhận từ công ty. Tháng 6 năm 2023, chỉ 2 tháng trước khi qua đời, Melissa đã trở thành đối tác của Boba McKay Fedorovich ở tuổi 42. Có thể ví rằng, Melissa chính là một ngôi sao đang lên trong lĩnh vực của mình và sở hữu tương lai hứa hẹn phía trước. Trái ngược với Melissa, người chồng của cô, Jason Dunham, lại là một ẩn số. Mọi người không biết nhiều về xuất thân hay con đường đưa anh đến với Ohio, nhưng có vẻ Jason cũng có một sự nghiệp khá tốt. Theo thông tin thu thập được, Jason, 46 tuổi, làm việc tại bộ phận kinh doanh và phát triển thị trường của công ty POS Highway. Tuy công việc này mang lại cho anh thu nhập ổn định, nhưng vị thế xã hội không thực sự sánh bằng với người vợ tài giỏi của mình. Liệu điều này có phải nguyên nhân gây ra mâu thuẫn giữa hai vợ chồng? Phải chăng Jason cảm thấy thua kém vợ mình? Hay còn những nguyên nhân sâu xa nào khác? Trước khi mọi vấn đề xảy đến, Jason và Melissa đã cùng nhau xây dựng một gia đình hạnh phúc. Melissa gặp Jason sau khi vào làm việc tại BMF không lâu. Họ nhanh chóng phải lòng nhau và tiến đến hôn nhân. Năm 2008, họ chào đón cô con gái đầu lòng có tên là Rennie. Vài năm sau, gia đình Dunham lần lượt đón thêm 2 thành viên nhí là Amber và Evan. Khi thảm kịch xảy ra, Rennie đang 15 tuổi, Amber lên 12 tuổi và Evan chỉ mới 9 tuổi. Cả gia đình sống trong một căn nhà khang trang ở thị trấn Lake, cách Akron khoảng 24 km. Họ nhanh chóng trở thành những cư dân được yêu mến trong khu vực. Cả 3 đứa trẻ cũng rất năng động, tích cực tham gia sinh hoạt hướng đạo sinh. Melissa cũng rất nhiệt tình, góp mặt trong các buổi hoạt động ngoại khóa. Cô thường xuyên khuyến khích các con tham gia bán bánh quy gây quỹ và viết thư cảm ơn những người ủng hộ. Giống như người mẹ tài giỏi của mình, 3 đứa trẻ đều đạt thành tích học tập xuất sắc. Cả Rennie và Amber đều là thành viên các ban nhạc của trường. Thậm chí Amber còn bộc lộ năng khiếu trong môn chạy Việt dã. Bên cạnh thành tích chung, mỗi đứa trẻ đều có những nét tính cách riêng. Mọi người nhận thấy những mầm non ấy đang dần hé nở, định hình thành những cá thể độc lập. Rennie, một cô bé cá tính, thích vận động, thường xuyên giúp mẹ làm vườn. Cô bé rất thích thú với việc chăm sóc cây cối, chẳng hạn như tự giác cào lá mà không cần mẹ nhắc nhở. Ngược lại với chị gái, Amber là một cô bé nữ tính, ngọt ngào và hào phóng. Cô bé thường xuyên làm bánh để tặng hàng xóm xung quanh. Còn cậu út Evan lại có niềm đam mê đặc biệt với Lego. Cậu rất thích lắp ráp và giải đố. Evan thậm chí có thể giải khối Rubik chỉ trong vòng chưa đầy 2 phút. Một minh chứng cho trí thông minh vượt trội của cậu bé. 3 chị em cũng rất yêu thương và gắn bó với nhau. Các em thường cùng nhau chơi điện tử hay chạy nhảy ngoài sân với 2 chú chó cưng. Mỗi thành viên trong gia đình Dunham đều hòa hợp, gắn kết như những mảnh ghép hoàn hảo, ngoại trừ Jason. Ngay cả với những người hàng xóm thân thiết, Jason vẫn luôn là một ẩn số. Rebecca Gaoka, một người bạn của Melissa, chia sẻ rằng dù thường xuyên gặp gỡ Melissa và rất quý mến cô, nhưng cô chưa từng gặp Jason dù chỉ một lần. Tất nhiên, vẫn có một số người hàng xóm từng tiếp xúc với Jason, chẳng hạn như Edmund và Dennis Gazako, đôi vợ chồng sống ngay cạnh nhà Dunham. Theo lời kể của họ, Jason có vẻ là một người đàn ông tốt. Anh từng giúp họ lắp đặt bảng bóng rổ. Đặc biệt, mỗi khi gặp Jason chơi đùa cùng các con, họ đều thấy anh ta và bọn trẻ rất vui vẻ, hòa thuận. Tuy nhiên, dù có những tiếp xúc rất hiếm hoi ấy, người hàng xóm Dennis vẫn nhận thấy Jason có vẻ là một người có tính kiểm soát cao.
Mỗi cô bé đều có sở thích riêng. Amber thì rất thích khu vườn, Dennis nhớ lại. Gia đình họ có một khu vườn rất đẹp và bố bọn trẻ luôn chăm sóc để mọi thứ hoàn hảo. Nhưng khi con gái Rennie bộc lộ tính cách mạnh mẽ và trở thành một cô bé tomboy, Jason dường như không hài lòng. Anh ta bắt cô bé làm tất cả những công việc nặng nhọc ngoài sân, Dennis kể thêm. Qua những chi tiết này, có thể phác họa phần nào chân dung Jason Dunham, một người đàn ông nóng nảy, gia trưởng, luôn muốn mọi chuyện theo ý mình. Mọi ý kiến trái ngược dường như đều có thể làm bùng nổ cơn giận dữ trong người anh ta. Dù bề ngoài, Melissa và lũ trẻ không hề bị ảnh hưởng bởi những tiêu cực đó, nhưng có lẽ mầm mống bi kịch đã gieo rắc từ đây. Điều đáng nói là trước ngày thảm án xảy ra, cảnh sát chưa từng nhận được bất kỳ báo cáo nào về tranh chấp hay xung đột gia đình từ nhà Dunham. Liệu có phải gia đình này đang che giấu điều gì đó? Phải chăng Jason hay Melissa có mối quan hệ ngoài luồng? Hay chính những đứa trẻ đang ở tuổi dậy thì, dễ nổi loạn là nguyên nhân gây ra mâu thuẫn trong gia đình? Theo dự đoán, những dấu hiệu bất thường đã xuất hiện vào cuối tháng 8 năm 2023. Thời điểm khi mùa hè sắp kết thúc, hàng xóm nhận thấy bọn trẻ không còn ra ngoài chơi đùa nhiều như trước. Trước đây, chúng thường nô đùa ở ngoài trời, cùng nhau đạp xe hoặc chơi với chó cưng. Vì vậy, hầu như ngày nào hàng xóm cũng nhìn thấy 3 đứa trẻ. Rebecca Trucker, một người hàng xóm thường được lũ trẻ vẫy tay chào khi chúng đi bộ đến trạm xe buýt mỗi sáng, đã thấy sự thay đổi rõ rệt này. Bỗng nhiên, Rebecca không còn thấy những nụ cười rạng rỡ ấy nữa, mà thay vào đó là sự vắng lặng đến lạ thường. Vợ chồng Gazako cũng không ngoại lệ. Trước đây, 3 đứa trẻ nhà Dunham thường xuyên sang nhà họ để chơi cùng các cháu nhỏ. Thế nhưng lũ trẻ đột ngột vắng mặt đến khó hiểu. Dù vậy, không ai trong khu vực nghĩ rằng sự bất thường này lại dẫn tới một thảm họa đang cận kề với nhà Dunham. Vào ngày 23 tháng 8 năm 2023, Melissa không đến công ty. Là một người luôn đúng giờ với tinh thần làm việc chuyên nghiệp, cô chưa bao giờ nghỉ làm mà không báo trước. Vì vậy, hành động này khiến đồng nghiệp và cấp trên của cô để ý. Ban đầu, họ chỉ cho rằng Melissa bị ốm. Sau 18 năm làm việc với lý lịch hoàn hảo, họ nghĩ rằng cô xứng đáng được nghỉ ngơi một ngày. Nhưng khi Melissa tiếp tục vắng mặt vào ngày hôm sau mà không có bất kỳ liên lạc nào, mọi người bắt đầu lo lắng. Cô không nghe điện thoại, không trả lời tin nhắn và không ai biết cô đang ở đâu. Với quá nhiều câu hỏi chưa được giải đáp, đồng nghiệp của Melissa quyết định gọi cảnh sát. Và có lẽ những gì họ tìm thấy tại nhà của gia đình Dunham sẽ ám ảnh họ đến suốt đời. Vào lúc 7 giờ 30 tối ngày 24 tháng 8 năm 2023, cảnh sát đến nhà Dunham trên đại lộ Carnation. Thoạt đầu, họ thấy xe của Jason và Melissa đều đậu ở bên ngoài. Rõ ràng là họ không đi đâu cả. Vậy tại sao họ không nghe điện thoại? Các gói hàng nằm rải rác trên bãi cỏ, thư từ chất thành đống. Nhìn chung, có vẻ như gia đình Dunham đã vắng nhà một thời gian. Nhưng xe của họ thì lại không được sử dụng. Điều này khiến cảnh sát cảm thấy có điều gì đó không ổn và cần phải tìm hiểu. Cảnh sát tiến tới căn nhà, cửa đã bị khóa. Vì vậy họ đã phải nhờ người hàng xóm Edmund Gazako giúp đỡ để vào nhà. Khi vào bên trong, cảnh sát bị choáng ngợp bởi mùi hôi thối bao trùm khắp ngôi nhà. Họ phát hiện tổng cộng 5 người nằm bất động với những vết đạn chằng chịt. Các thi thể này đều là của gia đình Dunham. Và theo những gì quan sát được, họ đã qua đời ít nhất 2 ngày. Sau khi khám nghiệm hiện trường, họ chính thức tuyên bố các nạn nhân đã mất vào lúc 9 giờ 52 phút tối ngày 22 tháng 8 và bắt đầu tiến hành điều tra. Họ không tìm thấy dấu hiệu đột nhập và vũ khí duy nhất tại hiện trường thuộc về chính gia đình Dunham. Hóa ra, cả Melissa và Jason đều có giấy phép mang súng ngắn giấu kín. Vì vậy, không có khả năng người khác đã mang súng vào nhà của họ. Kết quả điều tra sâu hơn không cho thấy dấu hiệu của một vụ án mạng. Vì vậy cảnh sát chỉ còn lại một kết luận duy nhất. Đây là một vụ xung đột gia đình đã đi quá xa. Cảnh sát đưa ra giả thuyết rằng
Jason và Melissa đã xảy ra tranh cãi dẫn đến xô xát. Và khi một súng đã được sử dụng thì không còn đường lui. Điều này có nghĩa là anh ta không chỉ bắn vợ mình mà còn bắn cả những đứa con của mình. Sau đó, anh ta đã tự kết liễu. Câu hỏi duy nhất, động cơ nào có thể khiến Jason gây ra hành động mất kiểm soát như vậy? Nếu lời khai của hàng xóm là đáng tin cậy, thì có lẽ chính cơn thịnh nộ của Jason đã dẫn đến thảm kịch này. Và còn một yếu tố bí ẩn hơn nữa trong câu chuyện này. Làm thế nào mà không ai nghe thấy tiếng súng? Trong một khu vực gắn bó mật thiết như vậy, hàng xóm có xu hướng biết mọi thứ về cuộc sống của nhau. Tuy nhiên, Jason đã bắn nhiều phát súng mà không khiến bất kỳ ai trong khu vực chú ý. Không có bộ phận giảm thanh nào được tìm thấy tại hiện trường. Vì vậy, cách duy nhất anh ta có thể làm giảm tiếng súng là sử dụng gối hoặc đệm. Nếu đúng như vậy, thì hành động của Jason vô cùng tàn ác, có tính toán và hoàn toàn cố ý. Anh ta không hành động trong cơn thịnh nộ hay bốc đồng. Mặc dù cảnh sát chưa công bố thông tin về số lượng phát súng, nhưng ít nhất 4 phát súng đã được bắn ra trước khi Jason qua đời. Liệu đây có phải là điều anh ta đã lên kế hoạch từ trước? Nếu có đáp án cho câu hỏi này, thì chúng ta có thể giải thích được rằng tại sao không ai biết về vụ việc trong nhiều ngày. Tuy nhiên, nó vẫn không lý giải được kết luận của cảnh sát rằng tất cả chỉ là một vụ xung đột gia đình. Theo dự đoán, có vẻ Jason bỗng nhiên nổi điên. Hành động tàn ác sau đó có lẽ nảy sinh từ những xung động đã âm ỉ trong một thời gian dài. Việc lỡ tay với một người có thể đánh giá là hành động bộc phát. Tuy nhiên, nếu ra tay với tận 4 mạng người thì quả là đáng sợ. Mặc dù có vẻ gia trưởng và khó gần, nhưng Jason chưa bao giờ thể hiện mình là một kẻ hung bạo đến vậy trong quá khứ. Vụ án là một bí ẩn không có lời giải đáp, bởi không có cách nào để biết chính xác chuyện gì đã xảy ra, vì những nhân vật chính trong câu chuyện đều không thể lên tiếng được nữa. Tất cả những gì chúng ta có thể làm là xem xét bằng chứng và lời khai để đưa ra giả thuyết. Sự mất mát của gia đình Dunham đã khiến đồng nghiệp, bạn học và hàng xóm vô cùng thương tiếc. Edmund Gazako gần như bật khóc khi chia sẻ về lũ trẻ trong một cuộc phỏng vấn. Người hàng xóm này nói rằng: "Chúng tôi biết các con của họ từ khi còn bé đến tận bây giờ. Thật đau lòng. Các cháu đều ngoan ngoãn và thường xuyên giúp đỡ mọi người. Họ là một hình mẫu gia đình tuyệt vời, gần gũi như những người thân trong gia đình chúng tôi vậy. Chúng tôi có một láng giềng gắn bó, dựa trên đức tin cùng nhau. Chúng tôi đã và đang dựa vào nhau, yêu thương và chăm sóc lẫn nhau." Ông Edmund đã gặp gia đình Dunham từ khi họ chuyển đến ở cạnh nhà 18 năm trước. Ông cũng là một trong số những người hàng xóm hiếm hoi chứng kiến sự ra đời và lớn lên của những đứa trẻ. Đầu mùa hè năm đó, ông Edmund còn chơi bóng chày cùng lũ trẻ ở sân trước. Khi đó Jason hoàn toàn bình thường. Vậy mà giờ đây, chỉ trong nháy mắt, tất cả bọn họ đã ra đi. Sarah Martin, giám đốc điều hành của BMF, nơi Melissa đang làm việc, đã đại diện toàn thể công ty bày tỏ sự tiếc thương sâu sắc của toàn thể công ty trước sự mất mát này. Đối với họ, Melissa không chỉ là một đồng nghiệp hay một nhân viên xuất sắc. Cô còn là người bạn mà họ đã gắn bó suốt 18 năm. Người xứng đáng được tận hưởng thêm nhiều thập kỷ thành công phía trước. Với những thành tích đã đạt được, có lẽ chỉ vài năm nữa thôi, Melissa có thể điều hành cả công ty. Nhưng thật đáng tiếc khi giờ đây, Melissa chỉ còn tồn tại trong ký ức của mọi người. Tin dữ này cũng gây chấn động tại trường học của 3 đứa trẻ. Theo ông Kevin Tobin, giám đốc trường Lake, các em đang theo học lớp 9, lớp 7 và lớp 3. Đặc biệt, sự vắng mặt của Rennie trong buổi biểu diễn cùng ban nhạc nhà trường đã để lại một khoảng trống đau lòng. Thật bi thương. Cô bé là học sinh thứ 2 của trường qua đời chỉ trong vòng 1 năm. Điều này đã khiến nhiều em học sinh vô cùng buồn bã. Thậm chí một số em rơi vào trạng thái suy sụp tinh thần. Trước tình hình đó, nhà trường đã phải mời ban cố vấn tâm lý và nhân viên xã hội đến để hỗ trợ học sinh vượt qua cú sốc này. Ông Tobin chia sẻ, "Chúng tôi cố gắng xử lý vấn đề này một cách bình tĩnh và thấu hiểu nhất có thể."
Ngoài ra, dù không ai có thể cứu được gia đình Dunham, nhưng sau khi bi kịch xảy ra, những người quen biết họ vẫn tổ chức một buổi lễ để tưởng nhớ những nạn nhân xấu số. Cảnh sát trưởng Union Town Michael Batching thậm chí còn cho biết đây là vụ án kinh hoàng nhất mà ông từng gặp trong suốt 23 năm công tác. Vào tháng 2 năm 2024, Angelia Lehman, một người bạn thân của gia đình Dunham, đã tập hợp những người thân và bạn bè của gia đình để lập ra một quỹ học bổng mang tên Dunham. Thông qua học bổng này, gia đình Dunham sẽ được tưởng nhớ không chỉ với tư cách là nạn nhân của một vụ án thương tâm, mà còn là những người có đóng góp tích cực cho cộng đồng. Học bổng này sẽ được trao cho những học sinh cuối cấp xuất sắc của trường trung học Lake, những người noi theo những di sản của gia đình Dunham. Đó là di sản về tinh thần cộng đồng, sự gắn kết và về niềm tin vào những điều tốt đẹp hơn chính bản thân họ. Di sản ấy được thể hiện rõ nét nhất qua một đoạn video Melissa ghi lại cho phòng thương mại Greater Akron. Trong video, cô chia sẻ về tình yêu của mình dành cho thị trấn Lake, về ngôi trường luôn tạo điều kiện cho các con của cô phát triển, và về những cơ hội mà thị trấn nhỏ bé này mang lại cho những ai sinh sống tại đây. Đây là một cộng đồng tuyệt vời để nuôi dạy con cái. Tôi có nhiều mối quan hệ ở nơi đây thông qua các tổ chức mà tôi tham gia. Tôi yêu thích việc trở thành một phần của các dịch vụ hỗ trợ cộng đồng khi tham gia Hội Nữ hướng đạo sinh Đông Bắc Ohio. Và đặc biệt, hệ thống trường học ở đây thật tuyệt vời. Con tôi luôn được tạo điều kiện để phát triển. Đây là một nơi rất đáng để sống, với vô vàn cơ hội ngay tại thị trấn tưởng như nhỏ bé này. Có lẽ, Melissa và 3 đứa trẻ, tuy sống cuộc đời ngắn ngủi nhưng đã để lại nhiều dư âm tích cực cho mọi người. Ngược lại, Jason Dunham thì không được nhớ đến một cách trìu mến như vậy. Hành động tàn bạo của anh ta trong ngày định mệnh ấy đã khiến cả cộng đồng bàng hoàng và đau đớn. Sẽ mất rất nhiều năm để vợ chồng Gazako, Gjoker và những người hàng xóm khác có thể nguôi ngoai nỗi đau này. 4. Vụ án bệnh hoạn nhất nước Anh. Reyna Sinaga tấn công 206 người đàn ông. Vụ án hôm nay không chỉ gây chấn động Vương quốc Anh mà còn trên toàn thế giới. Nhân vật chính là một nghiên cứu sinh tiến sĩ siêng năng vào ban ngày, nhưng khi màn đêm buông xuống, anh ta lại biến thành kẻ săn mồi đáng sợ. Trong suốt hơn 2 năm, anh ta đã tấn công 206 người đàn ông và nhanh chóng trở thành một trong những tên tội phạm khét tiếng nhất lịch sử nước Anh. Vậy điều gì thực sự đã xảy ra? Hãy cùng quay trở về năm 2017 để khám phá từng chi tiết của vụ án này. Manchester, một thành phố công nghiệp hóa sớm nhất toàn cầu, nằm ở vùng Tây Bắc nước Anh và hiện là thành phố thịnh vượng thứ hai của Vương quốc Anh, chỉ sau London. Trung tâm Manchester là con phố Princess, nơi nổi tiếng với khu phố tàu, có nhiều quán bar, câu lạc bộ sôi động và các trường đại học lớn. Khi trời tối, khu vực này trở thành điểm đến yêu thích của những người trẻ tuổi, tạo nên bầu không khí vô cùng náo nhiệt. Và chính tại nơi này, câu chuyện kinh hoàng đã xảy ra. Vào lúc 6 giờ sáng ngày 2 tháng 6 năm 2017, Jerry, một cầu thủ bóng bầu dục nghiệp dư 18 tuổi, tỉnh dậy với cơn đau dữ dội khắp cơ thể. Khi tỉnh táo hoàn toàn, anh nhận ra mình đang nằm trên giường, quần của anh bị kéo xuống dưới đầu gối. Trong khi đó, một người đàn ông lạ mặt đang giở trò với anh. Quá bất ngờ và tức giận, Jerry nhìn xung quanh, thấy mình đang ở trong một căn phòng xa lạ, đối diện với một kẻ lạ mặt. Trong giây phút đó, nỗi đau thể xác lẫn tinh thần trào dâng khiến Jerry hiểu rằng một người đàn ông đầy kiêu hãnh như anh đã bị xúc phạm nghiêm trọng. Và rồi anh quyết định trả thù để lấy lại phẩm giá của mình. Với sức mạnh và kỹ năng của một cầu thủ bóng bầu dục, Jerry nhanh chóng tấn công người đàn ông nhỏ bé yếu ớt kia. Kẻ lạ mặt đó không có khả năng tự vệ và cuối cùng bị Jerry đáp trả đến mức bất động. Sau đó, Jerry gọi cảnh sát đến hiện trường. Tuy nhiên, khi cảnh sát tới, họ thấy một người đàn ông nhỏ bé nằm im trên sàn nhà với nhiều thương tích rõ ràng. Trong khi đó, Jerry dường như không bị thương. Cảnh tượng này khiến cảnh sát ngay lập tức cho rằng kẻ bị thương mới là nạn nhân. Còn Jerry bị bắt vì nghi ngờ tấn công gây thương tích nghiêm trọng, bất chấp hoàn cảnh thực tế. Sau đó,
người đàn ông bị thương được đưa tới bệnh viện Hoàng gia Manchester để điều trị. Dù Jerry đã giải thích rất nhiều lần rằng chính anh mới là nạn nhân của vụ cưỡng ép thực sự, nhưng cảnh sát chỉ tin vào những gì mà họ tận mắt chứng kiến. Với họ, việc Jerry tấn công một người đã bất tỉnh khiến cho lời bào chữa của anh ta trở nên khó tin. Nhìn từ bên ngoài, đây rõ ràng là một sự hiểu lầm, nhưng lúc đó Jerry đã bị giải về đồn cảnh sát để thẩm vấn, trong khi người đàn ông kia đang được điều trị. Tuy nhiên, khi tỉnh dậy, người đàn ông nhỏ bé này bắt đầu có những hành vi kỳ lạ, không hợp tác với cảnh sát và từ chối mở khóa điện thoại cá nhân. Trước sự kiên quyết của đội điều tra, chiếc điện thoại cuối cùng cũng bị mở khóa. Nhưng ngay lập tức, anh ta cố gắng giật lại điện thoại. Hành động này làm dấy lên nghi ngờ. Khi kiểm tra điện thoại, cảnh sát phát hiện ra hàng loạt video quay lại cảnh người đàn ông này tấn công và giở trò với các nạn nhân nam khi họ đang bất tỉnh. Nhìn thấy bằng chứng không thể chối cãi, cảnh sát cuối cùng đã hiểu ra sự thật. Jerry chỉ là nạn nhân, còn chàng trai nhỏ bé tên Rinha Sinaga đó mới chính là kẻ săn mồi khét tiếng. Sinh ra trong một gia đình giàu có, Rinha Sinaga sinh năm 1983 tại Sumatra, Indonesia. Đã có một cuộc sống xa hoa từ nhỏ. Cha anh ta là một doanh nhân thành đạt, sở hữu một ngân hàng tư nhân. Sự giàu có này mang lại cho Sinaga những điều kiện sống tốt nhất. Tuy vậy, anh ta không dựa vào tài sản của gia đình mà lại rất chăm chỉ học hành. Năm 2006, anh ta tốt nghiệp Đại học Indonesia với bằng cử nhân kiến trúc và sau đó đến Vương quốc Anh để tiếp tục con đường học vấn. Vào tháng 8 năm 2007, Sinaga theo học Đại học Manchester và nhanh chóng lấy bằng thạc sĩ về quy hoạch đô thị. Không dừng lại ở đó, năm 2011, anh ta đã hoàn thành thêm một bằng thạc sĩ về xã hội học. Dù không rõ liệu Sinaga thực sự đam mê học tập hay chỉ không muốn đi làm, nhưng vào tháng 8 năm 2012, anh ta tiếp tục theo đuổi chương trình tiến sĩ tại Đại học Leeds. Tuy nhiên, sau 4 năm, luận án tiến sĩ của anh ta vẫn chưa được chấp nhận, và việc này bị gián đoạn khi Sinaga bị cảnh sát bắt giữ. Suốt thời gian học tập, Sinaga sống ở nước Anh với sự hỗ trợ tài chính từ cha của mình. Với vẻ ngoài lịch lãm và xuất thân danh giá, anh ta luôn tỏ ra là một sinh viên chăm chỉ và thanh lịch. Liệu một người như anh ta có thực sự là một tội phạm không? Sau quá trình điều tra, sự thật khiến cho tất cả mọi người vô cùng bàng hoàng vì những tội ác do Sinaga gây ra vô cùng man rợ, hiếm có trong lịch sử Vương quốc Anh và trên thế giới. Cảnh sát đã khám xét căn hộ của Sinaga gần con phố Princess, một khu vực nhộn nhịp với các quán bar, câu lạc bộ và có làng đồng tính Manchester. Có lẽ đây chính là lý do Sinaga chọn sống tại nơi này, một nơi anh ta không cần phải giấu giếm bản thân là một người đồng tính. Tại căn hộ, cảnh sát tìm thấy một lượng lớn rượu, chất gây ảo giác, thiết bị quay phim và các thiết bị lưu trữ video. Qua các đoạn phim tìm thấy trong điện thoại của anh ta, cảnh sát phát hiện số lượng nạn nhân vượt quá 100 người và tất cả đều là nam giới. Điều khiến cảnh sát ngạc nhiên nhất là trong suốt một thời gian dài, ngoài Jerry, không ai khác báo cáo về các vụ tấn công. Phải chăng có điều gì đó sâu xa hơn mà mắt thường không thể thấy? Qua việc phân tích các video, cảnh sát xác nhận có tổng cộng 206 nạn nhân, nhưng chỉ có thể xác định danh tính của 136 người, trong khi 70 người còn lại vẫn là bí ẩn. Đội điều tra sau đó bắt đầu cuộc truy tìm để liên lạc và thu thập chứng cứ từ những nạn nhân này. Vì các vụ tấn công kéo dài nhiều năm, nhiều người xuất hiện trong video đã rời khỏi khu vực trước đây, làm cho việc điều tra trở nên vô cùng khó khăn. Cảnh sát phải liên hệ với các nạn nhân ở khắp nơi trên thế giới. Thậm chí nhiều người trong số họ còn không hề biết mình là nạn nhân cho đến khi được cảnh sát liên lạc. Một số người kể lại rằng họ thức dậy trong căn hộ của Sinaga và nghĩ rằng mình chỉ uống quá chén nên Sinaga đã tử tế chăm sóc họ. Tuy nhiên, vì lý do cá nhân, một số nạn nhân không muốn hợp tác với cảnh sát. Dù vậy, cảnh sát vẫn tôn trọng quyết định của họ. Cuối cùng, có 48 nạn nhân đã đồng ý đứng ra đối chất với Sinaga tại tòa án. Trong suốt phiên tòa, Sinaga vẫn giữ thái độ bình thản, thậm chí thường xuyên mỉm cười và không hề tỏ ra hối hận. Hắn từ chối nhận tội và biện hộ rằng tất cả các nạn nhân đều tự nguyện. Họ cùng nhau uống rượu và làm chuyện đó để giải trí. Sinaga còn tuyên bố rằng
Những người được cho là nạn nhân chỉ giả vờ bất tỉnh hoặc giả vờ ngủ say, trong khi thực chất họ đang tận hưởng điều đó. Để vạch trần lời nói dối của Sinaga, cảnh sát đã công bố các video quay tại nhà anh ta ngay tại phiên tòa. Những cảnh quay cho thấy nạn nhân bị tấn công đã khiến họ vô cùng đau đớn khi phải chứng kiến lại cảnh tượng ghê tởm đó, khiến bầu không khí trong phòng xử án trở nên nặng nề và xấu hổ. Trong nhiều đoạn video, có thể nghe thấy rõ tiếng ngáy của các nạn nhân. Điều này hoàn toàn trái ngược với tuyên bố của Sinaga rằng họ đã giả vờ ngủ. Người đầu tiên bị hại trong số 48 nạn nhân là Tony vào năm 2015. Tony khi đó 22 tuổi, đã uống quá nhiều rượu tại một câu lạc bộ đêm. Khi tỉnh dậy, anh đã ở trong căn hộ của Sinaga và cảm thấy vô cùng khó chịu với một cơ thể dính đầy chất nôn. Lúc đó, Tony không nghĩ nhiều và còn cảm ơn Sinaga vì đã cho anh vào nhà để tá túc trong khi say rượu. Trên mạng xã hội, Sinaga cũng tự hào khoe khoang về những chiến tích của mình. Sinaga viết rằng Manchester là một thành phố kỳ diệu, nơi tình yêu đồng tính nở rộ, và hãnh diện chia sẻ: hãy chấp nhận một ngụm thuốc độc bí mật của tôi, nó sẽ khiến bạn phải lòng tôi. Tháng 1 năm 2015, Sinaga tấn công một thanh niên 19 tuổi. Người này vừa cãi nhau với bạn gái và khi anh ở một mình, đã tình cờ tiếp tay cho Sinaga cơ hội tiếp cận. Sau đó, Sinaga tự mãn khoe với bạn bè rằng mình là vị cứu tinh đã giúp chàng trai này thoát khỏi cô bạn gái tồi tệ. Vào một ngày cuối tuần tháng 9 năm 2016, trong vòng 24 giờ, Sinaga đã tấn công hai người đàn ông, một trong số đó là Jack, 19 tuổi, người đã uống rất nhiều rượu vào đêm hôm đó. Sau khi bước ra khỏi taxi, Jack gặp Sinaga và đồng ý về căn hộ của hắn. Sáng hôm sau, khi tỉnh dậy, Jack thấy mình không mảnh vải che thân. Sinaga giải thích rằng anh đã cởi đồ của Jack để giúp hạ nhiệt vì anh ấy bị ốm vào đêm trước. Và rồi Sinaga tiếp tục đưa ra những lời đề nghị khiếm nhã, nhưng Jack đã kiên quyết từ chối. Luật pháp tại Anh quy định để bảo vệ quyền riêng tư của các nạn nhân, tên của tất cả họ đều được viết tắt. Cảnh sát đã tiến hành 4 phiên tòa riêng biệt mà không có sự can thiệp lẫn nhau và cấm truyền thông đưa tin. Tuy nhiên, một số nạn nhân đã chọn công khai danh tính. Daniel là người đầu tiên dám từ bỏ quyền ẩn danh của mình. Daniel kể lại rằng, vào một ngày trong năm 2015, anh đang ăn mừng sinh nhật cùng bạn bè và đã uống khá nhiều rượu. Khi buổi tiệc kết thúc, anh định bắt taxi về nhà, nhưng đột nhiên cảm thấy buồn đi vệ sinh, nên anh đi vào một con hẻm nhỏ gần quán rượu, và rồi anh bị ngất đi. Khi tỉnh dậy, anh thấy mình đã nằm trong căn hộ của Sinaga. Cảm giác choáng váng và không hiểu chuyện gì đã xảy ra. Khi đó, Daniel nghĩ mình chỉ say quá mức nên không báo cáo vụ việc với cơ quan chức năng. Phải đến năm 2017, khi cảnh sát liên lạc và cho anh xem đoạn video về vụ tấn công, anh mới nhận ra sự thật kinh hoàng. Trải nghiệm của Daniel cũng giống như nhiều nạn nhân khác. Hầu hết đều tin rằng họ chỉ uống quá say và được Sinaga giúp đỡ. Ngày hôm sau, họ thường đau đầu và mệt mỏi, khiến những cơn đau về thể xác không được chú ý nhiều. Cảnh sát đã khéo léo kết hợp lời khai của các nạn nhân với những đoạn video giám sát, tái hiện lại chi tiết quá trình phạm tội đầy bệnh hoạn và tàn bạo của Sinaga. Sinaga thường ra ngoài vào giữa đêm vì căn hộ của anh ta chỉ cách khu phố quán bar vài phút đi bộ. Đây chính là khu vực săn mồi của anh ta. Đôi khi, chỉ cần bước xuống cầu thang, Sinaga đã có thể gặp được mục tiêu ngay bên ngoài tòa nhà chung cư của mình. Qua video giám sát trên phố, cảnh sát nhận thấy rằng trong vòng 1 phút sau khi rời căn hộ, Sinaga đã kịp thời đưa một người đàn ông trở về nhà của mình. Có thể dễ dàng nhận thấy anh ta chỉ chọn những người đàn ông đi một mình. Nếu nạn nhân đã uống quá nhiều và nằm bất tỉnh trong con hẻm hoặc trên đường phố, Sinaga sẽ trực tiếp đưa họ về căn hộ mà không gây ra chút nghi ngờ nào. Nếu nạn nhân chỉ uống say nhưng vẫn còn đứng vững, Sinaga sẽ tiếp cận, bắt chuyện và đề nghị họ đi cùng để uống thêm hoặc tìm một nơi nào đó để giúp tỉnh táo hơn. Phương pháp vô cùng hiệu quả. Một khi đã theo Sinaga về căn hộ, nạn nhân không còn cơ hội thoát ra. Hắn sẽ đưa cho họ một ly đồ uống đã bị pha thuốc. Sau khi uống, nạn nhân nhanh chóng mất đi ý thức. Để chắc chắn, Sinaga luôn kiểm tra cẩn thận xem họ đã hoàn toàn bất tỉnh hay chưa trước khi thực hiện hành vi cưỡng ép. Sinaga còn tinh vi hơn khi dùng thiết bị quay phim để ghi lại toàn bộ quá trình giở trò với họ. Sáng hôm sau, hắn đánh lừa nạn nhân bằng cách nói rằng mình đã giúp đỡ khi họ gục ngã ngoài đường vì uống quá nhiều rượu.
Thông thường, các nạn nhân sẽ cảm ơn hắn và rời đi mà không mảy may nghi ngờ. Với phương thức này, Shinaga đã thực hiện các hành vi tội ác của mình trong suốt 2 năm. Vào tháng 4 năm 2017, một nạn nhân đã báo cáo với cảnh sát rằng anh ta chỉ nhớ mình đã tỉnh dậy trong một căn phòng của một người đàn ông châu Á, cảm thấy chóng mặt và sau đó rời đi. 2 ngày sau, khi nhận ra mình đã bị tấn công, anh lập tức báo cáo với cơ quan chức năng. Tuy nhiên, vì nạn nhân không nhớ được khuôn mặt hay là địa chỉ của nghi phạm, khiến cảnh sát không thể tiến xa hơn trong cuộc điều tra. Mãi cho đến khi Jerry trở thành bước ngoặt, khiến cảnh sát thu giữ và điều tra được những bí ẩn kinh hoàng ẩn chứa trong điện thoại của kẻ săn mồi. Không rõ là do vóc dáng khỏe mạnh hay vì liều lượng thuốc của Shinaga sử dụng ít hơn, nhưng Jerry đã tỉnh dậy trong lúc bị tấn công và là người vạch trần tội ác của Shinaga trước công chúng. Phiên tòa xét xử Shinaga kéo dài từ năm 2018 đến năm 2020. Dù Shinaga phủ nhận mọi tội danh, nhưng trước những bằng chứng không thể chối cãi, hắn vẫn bị kết án với 159 tội danh cưỡng ép và nhận 88 án tù chung thân. Thẩm phán mô tả Shinaga là một cá nhân vô cùng nguy hiểm, xảo quyệt và gian trá, đồng thời bày tỏ hy vọng rằng hắn sẽ không bao giờ được thả tự do. Mặc dù Hội đồng ân xá có quyền quyết định về việc giảm án, nhưng sớm nhất Shinaga cũng chỉ có thể được ân xá sau khi thụ án 40 năm, tức là vào năm 2060. Nếu Shinaga sống đến lúc đó, hắn cũng đã 77 tuổi. Cơ quan công tố Hoàng gia Anh đã nhận định rằng Shinaga là tội phạm có số lượng hành vi tấn công cao nhất trong lịch sử luật pháp nước này. Thậm chí trên toàn thế giới, số lượng tội phạm nhắm vào nam giới nhiều như vậy là chưa từng có tiền lệ. Chính bởi những tội ác kinh hoàng của mình, Shinaga đã để lại một ấn tượng tiêu cực về đất nước Indonesia trong mắt bạn bè quốc tế. Nhiều người dân Indonesia đã bày tỏ sự khinh bỉ đối với Shinaga trên mạng xã hội, coi hắn là nỗi ô nhục của đất nước. Một số còn cho rằng bản án dành cho Shinaga là quá nhẹ, thậm chí hắn đáng bị kết án tử hình. Tuy nhiên, điều này không thể xảy ra vì Vương quốc Anh đã bãi bỏ án tử hình từ lâu. Sau khi vụ việc gây chấn động dư luận, nhiều nạn nhân của hắn cũng đã chia sẻ về nỗi đau mà họ đã phải chịu đựng. Nạn nhân A nói, tôi hy vọng Shinaga sẽ phải trải qua phần đời còn lại trong tù. Không chỉ vì những gì hắn đã gây ra cho tôi, mà còn vì nỗi đau và tổn thương mà hắn đã khiến cho nhiều người khác phải chịu đựng. Nạn nhân B chia sẻ, ngày cảnh sát liên lạc với tôi là ngày tôi sẽ không bao giờ quên, vì nó đã hoàn toàn thay đổi cuộc đời tôi. Còn nạn nhân C thì mong muốn, tôi hy vọng hắn sẽ từ từ mục nát trong tù, để hắn có thể cảm nhận được nỗi đau và sự dày vò mà tôi đã phải trải qua. Hắn đã hủy hoại cuộc đời tôi. Trong quá trình xét xử, chỉ có mẹ của Shinaga tham dự một phiên điều trần. Bà nói với truyền thông rằng mình không hề biết con trai là người đồng tính, rằng cả gia đình đều là những người theo đạo Thiên Chúa ngoan đạo và không thể tin được sự thật này. Sau đó, cha của Shinaga cũng công khai thừa nhận rằng con trai ông đáng bị tuyên án. Tôi không muốn gặp lại nó, tôi cũng không muốn nhắc lại vụ án này nữa. Shinaga thực sự lớn lên trong một gia đình Thiên Chúa giáo nghiêm ngặt, và ngay cả khi ở Vương quốc Anh, hắn vẫn thường xuyên đến nhà thờ. Bạn bè của Shinaga từng thấy hắn nhiều lần đến nhà thờ và đều cho rằng hắn là người giàu lòng trắc ẩn. Không ai có thể tưởng tượng được rằng hắn lại có thể làm những điều khủng khiếp như vậy. Đáng chú ý, những người bạn học của Shinaga ở Indonesia đều nói rằng hắn thông minh, vui vẻ và lạc quan, với xu hướng giới tính hoàn toàn bình thường. Điều này dẫn đến giả thuyết rằng có thể Shinaga trở thành người đồng tính chỉ sau khi chuyển đến Anh. Thời gian đầu, hắn sống ở một khu vực khác trước khi chuyển đến gần làng đồng tính ở Manchester. Một khả năng khác là Shinaga luôn là người đồng tính, nhưng vì ở Indonesia, xã hội chưa chấp nhận điều đó nên hắn không dám công khai. Sau khi đến Anh, nơi quan điểm về giới tính thoải mái hơn, hắn đã quyết định sống thật với bản thân. Vụ việc của Shinaga đã khiến chính quyền Anh phải thống kê lại các số liệu, cho thấy số cuộc gọi khẩn cấp từ nam giới báo cáo bị tấn công và cưỡng ép đã đạt mức cao nhất từ trước đến nay. Điều này đã thu hút sự chú ý của cộng đồng, bởi trước đây, vấn đề an toàn thường chỉ tập trung vào phụ nữ. Người ta thường khuyên phụ nữ không nên đi bộ một mình vào ban đêm, trong khi sự an toàn của nam giới thường bị bỏ qua. Câu chuyện này đã cho thấy rằng cả nam và nữ đều cần được trang bị kỹ năng tự bảo vệ khi ra ngoài. 5. Vụ án cặp đôi tuổi teen New Zealand bị dụ lên du thuyền rồi biến mất mãi mãi. Câu chuyện hôm nay kể về bi kịch của một gia đình, khi người con gái nuôi ra tay hãm hại mẹ nuôi của mình. Ngay từ đầu,
Đây tưởng chừng là một vụ án đơn giản, vì thủ phạm đã ngay lập tức bị bắt khi đang tấn công nạn nhân vào ngày 16 tháng 11 năm 2012. Thế nhưng, câu chuyện còn nhiều điều hơn thế. Từ một tuổi thơ đầy sóng gió, đến cuộc sống tại một con phố ngoại ô yên tĩnh cùng cha mẹ nuôi, và rồi lại bị chôn vùi trong một nơi tù tội. Thủ phạm với quá khứ bất hảo, thực chất đã bị thao túng nặng nề. Vậy ai mới thực sự là người phải chịu trách nhiệm cho sự ra đi oan khuất của nạn nhân? Hãy cùng tìm hiểu câu chuyện về vụ án của Sabrina Zunick. Thủ phạm của vụ án này là Sabrina Zunick, sinh ngày 27 tháng 10 năm 1994 tại thành phố Cleveland, tiểu bang Ohio, Hoa Kỳ. Cha mẹ cô là Mark Zunick, 35 tuổi, và Susan Edwards, 40 tuổi, đều đến từ Ohio. Đáng chú ý là cả hai người họ đều có tiền án tiền sự dày đặc. Năm 1984, Susan ngồi tù 6 tháng sau khi nhận tội trộm cắp tài sản lớn. 6 năm sau, bà ta bị phát hiện đã buôn chất cấm cho một nhóm trẻ thiếu niên ở Cleveland. Tuy nhiên, việc tuyên án đối với tội này đã bị trì hoãn vào thời điểm đó. Susan đang chuẩn bị sinh một đứa con khác. Sau đó, bà ta tiếp tục bị buộc tội cản trở công lý. Cha của Sabrina, ông Mark, cũng có một loạt cáo trạng hình sự. Trước khi Sabrina chào đời, ông ta đã bị bắt nhiều lần vì tội gây rối trật tự và lái xe khi say rượu. Khi Sabrina được 16 tháng tuổi, ông ta bị bắt vì tội bạo hành trong gia đình. Từ năm 3 tuổi, Sabrina đã được bà nội nuôi dưỡng và chăm nom. Không may, đến năm 4 tuổi, cô được chẩn đoán mắc chứng rối loạn tăng động giảm chú ý. Càng lớn, cô bé càng khó kiểm soát bản thân. Những hành vi bốc đồng thường xuyên khiến cô nảy sinh nhiều xung đột với mọi người xung quanh. Những vụ ẩu đả với bạn học cũng xảy ra từ đó. Vì tính cách hung hăng, đến năm 14 tuổi, Sabrina bị đưa vào trại trẻ mồ côi. Vào ngày 12 tháng 11 năm 2012, Sabrina được gia đình Knuffel nhận nuôi. Họ sống ở vùng ngoại ô yên tĩnh Willoughby Hills, một thị trấn đẹp như tranh vẽ, ngay ngoại ô thành phố Cleveland. Mẹ nuôi của cô bé, bà Lisa Knuffel, là một phụ nữ nhân hậu, yêu trẻ nhỏ và luôn sẵn lòng giúp đỡ mọi người. Bà làm việc tại phòng dịch vụ xã hội, chuyên hỗ trợ trẻ vị thành niên và gia đình tại quận Cuyahoga, Ohio. Ước mơ của bà là mở một mái ấm cho trẻ em, và Sabrina là một trong những đứa trẻ đầu tiên được bà yêu thương và che chở. Tiếp đến là bố nuôi của Sabrina, ông Kevin Knuffel, là một tài xế lái xe tải. Vào năm 2006, bà Lisa gặp và kết hôn với ông Kevin. Cả hai đều đã từng trải qua một lần đổ vỡ trong hôn nhân. Tính đến thời điểm nhận nuôi Sabrina, gia đình Knuffel đã có 2 người con gái là Megan và Haley. Trong đó, Megan 13 tuổi là con riêng của Lisa với người chồng trước, và Haley 3 tuổi là con chung của Lisa cùng Kevin. Cuộc sống mới cùng gia đình bà Lisa đã mang đến những thay đổi tích cực cho Sabrina. Cô bé bắt đầu chăm chỉ học hành, đạt điểm cao và ấp ủ những dự định cho tương lai. Sabrina tâm sự với cha mẹ nuôi rằng cô muốn trở thành người mẫu và học ngành thẩm mỹ. Ông bà Lisa và Kevin Knuffel rất hài lòng với sự tiến bộ của Sabrina. Mối quan hệ giữa Sabrina và các thành viên trong gia đình cũng rất tốt đẹp, đặc biệt là với Lisa. Họ thân thiết như những người ruột thịt thật sự. Đặc biệt, Sabrina luôn bày tỏ sự ngưỡng mộ và xem Lisa như hình mẫu lý tưởng để mình noi theo. Tuy nhiên, hạnh phúc ngắn chẳng tày gang. Chỉ 6 tháng sau khi về gia đình Knuffel, Sabrina bắt đầu thay đổi. Cô ấy nói với một người bạn rằng Lisa đã khiến cuộc sống của cô trở thành địa ngục, và họ đã có những cuộc cãi vã nảy lửa. Sabrina cho rằng bà Lisa thực chất chỉ quan tâm đến 2 con gái ruột, chứ không hề yêu thương mình. Trong khi đó, mối quan hệ giữa Sabrina và người cha nuôi Kevin ngày càng trở nên thân thiết một cách bất thường. Bạn bè và người thân nhận thấy những biểu hiện lạ, từ lời nói cho đến cử chỉ của họ vượt quá giới hạn thông thường của một cặp cha con nuôi. Vì vậy,
một sự chia rẽ dần dần nảy sinh trong gia đình. Ngày 27 tháng 10 năm 2012, Sabrina tròn 18 tuổi. Theo luật quy định, khi ấy cô phải rời khỏi nhà và sống tự lập. Thế nhưng, Sabrina lại xin phép cha mẹ nuôi cho cô ở thêm một thời gian để hoàn thành chương trình trung học. Mặt khác, trong thời gian dẫn đến ngày bi kịch xảy ra, mối quan hệ của Kevin với vợ ông ta cũng xấu đi. Vào ngày 15 tháng 9, cảnh sát được gọi đến nhà của họ vì một xung đột gia đình. Kevin và Lisa đã cãi nhau khi trao đổi về chuyện của con gái Megan. Trong lúc đó, Lisa đã tố cáo Kevin nắm cổ và đe dọa Megan. Tuy nhiên, phản bác lại lời của vợ, ông ta tuyên bố rằng mình chỉ tóm lấy gáy của Megan để đưa cô bé vào phòng. Đến khi cuộc tranh cãi kết thúc, bà Lisa đã rời khỏi nhà. Thế nhưng, Kevin đã trao đổi với cảnh sát những tình tiết đã diễn ra để dễ dàng sử dụng làm bằng chứng hoàn tất thủ tục ly hôn trong thời gian sắp tới. Và chính lúc này, bi kịch đã ập đến. Tối trước ngày định mệnh đó, bốn mẹ con bà Lisa cùng nhau ở nhà. Sau khi cho con gái Haley đi ngủ, Lisa trở về phòng để nghỉ ngơi. Megan lúc này cũng yên giấc ở phòng riêng và Sabrina thì thức khuya để làm dự án ở trường. Tới nửa đêm, Sabrina cảm thấy mệt mỏi và quyết định đi ngủ. Thế nhưng dù đã cố gắng, cô gái vẫn không thể chìm vào giấc ngủ vì cảm thấy đau đầu. Sabrina định sẽ rời khỏi phòng và xuống phòng ngủ của cha mẹ nuôi để lấy thuốc. Thế nhưng, mọi chuyện không hề đơn giản. Trong đêm tối, không biết suy nghĩ nào đã dẫn dắt cô gái trẻ tiến đến bóng tối. Tới khoảng 1 giờ sáng ngày 16 tháng 11 năm 2012, Sabrina cầm một con dao làm bếp dài khoảng 2,54 cm, lẻn vào phòng ngủ của bà Lisa. Cô đứng nhìn mẹ nuôi ngủ say trong 15 phút, rồi bất ngờ ra tay với bà bằng những nhát dao tàn nhẫn. Cơn đau ập đến, Lisa choàng tỉnh giấc và gào thét kêu cứu. Tiếng hét của bà đã đánh thức Megan. Cô bé vội vàng chạy vào phòng ngủ của mẹ và chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng. Ngay lập tức, dù trong cơn hoảng loạn, cô bé vẫn cố gắng gọi điện cho tổng đài 911 để yêu cầu sự giúp đỡ. Megan run rẩy khai báo với cảnh sát và cầu xin họ nhanh chóng đến cứu mẹ cô bé. Thế nhưng khi cảnh sát đến nơi, mọi chuyện đã quá muộn. Lisa nằm bất động trên vũng đỏ. Con gái Megan hoảng hốt cầm điện thoại, còn Haley đang trốn trong tủ quần áo. Trong khi đó, Sabrina đứng im tại đó, khóc nức nở với con dao trên tay. Trên người cô còn có một số vết thương nhỏ. Lúc này, cô ta dường như đang trong trạng thái hoảng loạn không bình tĩnh, nhưng vẫn làm theo yêu cầu của cảnh sát. Sau đó, Sabrina bị cảnh sát đưa ra ngoài và yêu cầu giơ hai tay lên. Về phần Kevin, ông ta không có nhà vào đêm xảy ra vụ án bởi ông là tài xế xe tải đường dài. Sau khi tin dữ diễn ra, Kevin lập tức được cảnh sát thông báo qua cuộc điện thoại ngắn ngủi. Ngày hôm sau, Kevin đến đồn cảnh sát để đón hai con gái. Tuy nhiên, thái độ bình tĩnh đến lạ thường của ông ta đã khiến các nhân viên cảnh sát nghi ngờ. Họ cho rằng Kevin không thể nào thờ ơ như vậy trước sự ra đi của vợ. Sự việc càng trở nên đáng ngờ hơn khi Kevin đã đến nhà tù, nơi Sabrina đang bị tạm giam và yêu cầu được gặp cô ta. Thế nhưng, Sabrina đã từ chối. Điều này mới khiến ông ta bộc lộ sự tức giận và trở về nhà trong tâm trạng tồi tệ. Ngay sau đó, tin tức về vụ án mạng tàn bạo đã gây chấn động giới truyền thông và dư luận địa phương. Cảnh sát hạt Lake đã xác định nạn nhân bị tấn công tổng cộng 178 nhát dao, bao gồm ở các vị trí như vùng đầu, cổ, thân và tứ chi. Lúc mới bị bắt, Sabrina nói năng lộn xộn và tỏ ra không hợp tác. Điều này gây ảnh hưởng đến quá trình điều tra và luận tội cho phía cảnh sát. Tuy các nhà điều tra đã xác định được hung thủ, nhưng họ vẫn còn nhiều câu hỏi về động cơ gây án. Trong 10 tháng tiếp theo, các thám tử đã nỗ lực hết sức để ghép nối các chi tiết vụ án. Sau thái độ bất thường của Kevin, cảnh sát cũng tập trung vào mối quan hệ giữa ông ta và Sabrina. Trong các cuộc thẩm vấn nhân chứng ban đầu,
Sabrina đã thú nhận với một nhân viên xã hội rằng cô đã cho phép Kevin chụp ảnh không mặc đồ của mình để lấy tiền. Một tuần trước khi vụ án xảy ra, chính Kevin đã liên lạc với nhân viên xã hội này và nói rằng vợ chồng ông ta đang nghĩ đến việc ly hôn. Đặc biệt là ông ta vẫn muốn giành quyền nuôi cô con gái nuôi sau khi cả hai chia tay. Cuối cùng, một người bạn của Sabrina khai báo với cảnh sát rằng vào đầu tháng 10 năm 2012, Kevin đã nhờ cô tìm một sát thủ. Thông tin này khiến cảnh sát tin rằng Kevin cũng có liên quan đến vụ án và có thể đã tham gia vào kế hoạch kết liễu bà Lisa. Bên cạnh đó, các nhà điều tra cũng phát hiện ra rằng Kevin đã mua 2 hợp đồng bảo hiểm nhân thọ cho vợ mình với tổng giá trị $800.000 chỉ vài giờ sau khi nhận được thông báo rằng bà Lisa đã qua đời. Ngoài ra, ông ta đã thực hiện một số lượng lớn giao dịch mua sắm trong những ngày sau khi vụ án mạng xảy ra. Ban đầu, Sabrina phủ nhận sự liên quan của Kevin trong vụ việc này. Tuy nhiên, sau 9 tháng bị giam giữ, vào tháng 8 năm 2013, Sabrina cảm thấy cha nuôi không còn quan tâm đến mình nữa và đồng ý hợp tác với các nhà điều tra. Khi đó, cô ta tiết lộ nguyên nhân dẫn đến hành vi tàn ác kinh hoàng của mình. Sabrina cáo buộc ông Kevin đã lên kế hoạch thủ tiêu bà Lisa từ trước và kể chi tiết về mối quan hệ tình cảm giữa họ. Cô khai rằng động cơ ra tay với mẹ nuôi xuất phát từ tình yêu của cô dành cho Kevin. Cô ta nói rằng bản thân không muốn chia sẻ ông ta với bất kỳ ai khác. Sabrina kể rằng mối quan hệ tình cảm của họ bắt đầu từ tháng 3 năm 2012, khi Kevin trở về nhà trong tình trạng kiệt sức sau nhiều giờ lái xe tải. Ông ta nói với cô rằng chân ông ta bị đau và Sabrina đã đề nghị massage chân cho Kevin. Từ đó, giữa họ nảy nở những xúc cảm sai trái. Sự khao khát ấy ngày càng tăng lên và đến tháng 9 cùng năm, họ đã trở thành bạn tình. Sabrina cũng khai rằng Lisa chưa bao giờ nghi ngờ về mối quan hệ của họ vì họ luôn hành động vô cùng thận trọng. Kevin thường xuyên gửi cho Sabrina rất nhiều tin nhắn, nói rằng ông ta không còn yêu Lisa nữa và muốn bắt đầu một cuộc sống mới với cô ta. Sau đó, ông ta tiết lộ kế hoạch của mình cho Sabrina và hứa hẹn một tương lai tươi sáng cùng nhau với số tiền bảo hiểm có được sau âm mưu hãm hại bà Lisa. Kevin hứa sẽ mua một ngôi nhà và một chiếc xe hơi để cùng chung sống với cô ta. Đồng thời Kevin còn nói rằng Sabrina có thể sẽ thay thế Lisa để làm mẹ các con gái của ông ta. Theo lời Sabrina, cô không muốn tước đi mạng sống của mẹ nuôi và đề nghị Kevin ly hôn. Tuy nhiên, Kevin nói rằng nếu ông ta làm vậy, Lisa sẽ chia cắt ông ta với các con gái. Bên cạnh đó, Kevin cũng nhiều lần nói đùa rằng nếu để Lisa về thế giới bên kia thì sẽ có giá trị hơn Lisa còn sống. Kế hoạch của Kevin dần hình thành và cặp nhân tình quyết định Sabrina sẽ tấn công Lisa bằng dao đến khi bà lìa đời. Sau đó, cô ta lấy trộm một số đồ trang sức để tạo hiện trường giả. Nếu làm vậy, có thể mọi người sẽ nghĩ rằng đó là một vụ cướp của sát hại người bất thành. Sau khi thống nhất kế hoạch với nhau, Kevin mua con dao gây án. Tiếp đó, ông ta dạy Sabrina cách sử dụng dao sao cho nạn nhân bị tổn thương tối đa. Ông ta cũng cảnh báo Sabrina rằng nếu bị bắt, cô ta phải giả vờ bị bệnh tâm thần. Trong quá trình thẩm vấn, Sabrina cũng đã khai báo với các nhân viên điều tra về nguyên nhân đã châm ngòi cho hành động tàn bạo của cô ta. Cụ thể, vào sáng ngày 15 tháng 11, một ngày trước khi vụ án xảy ra, khi Kevin đang chở cô ta đến trường, ông ta đã đột ngột dừng xe lại và khóc. Kevin kể với Sabrina rằng đêm hôm trước, ông ta đã cãi nhau rất căng thẳng với bà Lisa và ông ta sẽ tự kết liễu đời mình nếu Lisa còn tiếp tục sống bên cạnh. Lo sợ người đàn ông mình yêu sẽ làm điều dại dột, Sabrina đành chấp nhận ra tay với Lisa. Sau khi Sabrina hợp tác khai báo tất cả sự thật, các nhà điều tra đã thảo luận về lời khai của Sabrina và quyết định bắt giữ Kevin. Vào ngày 9 tháng 8 năm 2013, người đàn ông góa vợ 43 tuổi đã bị bắt. Đồng thời,
ông ta cũng bị buộc tội đồng phạm và có âm mưu gây án mạng. Cuối cùng, Sabrina đồng ý ký vào biên bản nhận tội và đứng ra làm chứng chống lại ông ta để đổi lấy việc được ân xá sau 30 năm. Phiên tòa xét xử bắt đầu vào tháng 5 năm 2014. Trong đó, công tố viên Patrick Kendall tuyên bố rằng không còn nghi ngờ gì về việc ai là người thực sự gây ra vụ án mạng. Tuy nhiên, trên thực tế, Kevin biết rõ điều gì sẽ xảy ra vào đêm 16 tháng 11 năm 2012, bởi vì chính ông ta đã giúp Sabrina lên kế hoạch cho vụ ra tay tàn nhẫn. Điều đó có nghĩa là ông ta chắc chắn có liên quan đến sự ra đi oan khuất của bà Lisa. Khi Sabrina ra làm chứng, cô ta thừa nhận mối quan hệ tình cảm với Kevin và kể chi tiết cách họ lên kế hoạch cho tội ác. Không chỉ vậy, Sabrina còn khẳng định rằng ý tưởng này thuộc về Kevin. Cô ta chỉ thực hiện nó vì yêu ông ta một cách mù quáng và không muốn thấy người mình yêu phải chịu đựng thêm nữa. Bị cáo nói với bồi thẩm đoàn rằng cô ta hy vọng công lý sẽ được thực thi vì cô ta không phải là người duy nhất tham gia vào vụ án kinh hoàng này. Để xác định lại về hành vi của bị cáo sau vụ án mạng, công tố viên đã triệu tập một số quan chức liên quan đến vụ án để làm chứng. Trong số đó có một sĩ quan cảnh sát, người đầu tiên gặp Kevin vào ngày hôm sau vụ án xảy ra. Theo lời khai của viên sĩ quan, người đàn ông góa vợ trông có vẻ bình tĩnh đến lạ thường. Tòa án cũng thẩm vấn một số đồng nghiệp của nạn nhân. Một trong số họ là Erica Gator. Cô cho biết bản thân đã đến nhà Kevin vào ngày hôm sau khi Lisa qua đời để mang thức ăn cho ông ta và các con gái. Khi đó, Erica cũng nhận thấy ông ta cư xử rất bình thường. Cô cũng khai rằng Kevin không hề tỏ ra đau buồn tại đám tang của vợ. Bên công tố cũng triệu tập một số nhân chứng có liên quan đến các công ty bảo hiểm. Những người này đều khai rằng vào buổi sáng bà Lisa bị tấn công, Kevin đã gọi điện cho họ để hỏi về các thủ tục cần thiết khi nhận tiền bảo hiểm nhân thọ. Những loại bảo hiểm này ông ta đã mua trước khi vợ mình qua đời. Trong phiên tòa, chuyên gia pháp y của hạt Lake, người đã khám nghiệm cho Lisa, cũng đã đưa ra lời khai. Ông mô tả những vết thương kinh hoàng trên cơ thể nạn nhân. Trong đó có 2 vết thương chí mạng. Ông đề cập đến vết thương ở hàm, nơi con dao đâm sâu đến mức xuyên qua động mạch cảnh và vết thương ở ngực. Chuyên gia pháp y còn cho biết số lượng vết thương là rất lớn. Một số vết thương cho thấy nạn nhân đã cố gắng chống cự. Điều này đồng nghĩa với việc bà Lisa đã chiến đấu để giành giật sự sống trong nhiều phút. Các nhà điều tra không thể cung cấp bản sao các tin nhắn văn bản giữa hai nghi phạm Sabrina và Kevin. Tuy nhiên, họ đã cung cấp dữ liệu về số lượng tin nhắn và cuộc gọi điện thoại giữa cặp đôi này. Theo nhà cung cấp dịch vụ di động, từ ngày 1 đến ngày 16 tháng 11 năm 2012, hai bị cáo đã gửi cho nhau 1.491 tin nhắn và thực hiện 78 cuộc gọi. Luật sư Michael Connick, người bào chữa cho Kevin tại tòa, tuyên bố rằng Sabrina là người duy nhất phải chịu trách nhiệm về sự ra đi của bà Lisa. Đó là vì các nhà điều tra không có bất kỳ bằng chứng vật lý nào chứng minh Sabrina và Kevin thực sự là tình nhân. Thêm vào đó, cũng không có tin nhắn văn bản cụ thể nào giữa các bị cáo cho thấy Kevin đã lên kế hoạch ra tay với Lisa và ruồng bỏ vợ mình. Theo luật sư, bên công tố chỉ dựa vào lời khai của Sabrina và cô ta đã lợi dụng điều này để được giảm án. Luật sư bào chữa yêu cầu trả tự do cho Kevin vì cho rằng các cáo buộc chống lại ông ta là vô căn cứ. Luật sư Michael cũng lập luận rằng Sabrina đã ra tay với mẹ nuôi không phải theo yêu cầu của Kevin, mà là do 2 tuần trước đó, Lisa đã yêu cầu cô rời khỏi nhà trước ngày 1 tháng 1 năm 2013. Về phần mình, Kevin từ chối đưa ra lời khai trước tòa. Sau phiên điều trần kéo dài tới 95 giờ, vào ngày 11 tháng 6 năm 2014, bồi thẩm đoàn đã tuyên bố Kevin phạm tội đối với tất cả 11 tội danh. Vào ngày 6 tháng 8 năm 2014, thẩm phán Joseph Gibson đã kết án ông ta tù chung thân với khả năng được ân xá sau 30 năm. Kevin sẽ đủ điều kiện được ân xá lần đầu tiên
vào năm 2044. Khi đó ông ta 73 tuổi. Luật sư bào chữa cho biết sẽ kháng cáo bản án và tập trung vào việc cung cấp bằng chứng từ các chuyên gia về những vấn đề tâm thần của Sabrina. Theo các luật sư, chính những vấn đề tâm thần này đã khiến cô ta ra tay tấn công nạn nhân. Sau phiên tòa, tại nơi Sabrina làm chứng về việc mình có liên quan đến sự ra đi của mẹ nuôi, các thẩm phán đã buộc tội cô ta phạm tội gây án mạng cấp độ 1 có chủ đích. Luật sư Charles Grave của bị cáo tuyên bố thân chủ của mình nhận tội, và chính Sabrina cũng thừa nhận điều này tại phiên điều trần vào tháng 8 năm 2014. Vào ngày 29 tháng 9, Sabrina Zunick, 19 tuổi, đã bị kết án tù chung thân với khả năng được ân xá sau 30 năm. Như vậy, nữ tù nhân này sẽ đủ điều kiện để được ân xá vào năm 2042. Khi đó cô ta 47 tuổi. Sabrina đã bật khóc khi nghe phán quyết cuối cùng dành cho mình. Thẩm phán giải thích với cô ta rằng lý do duy nhất cô được ân xá là vì đã hợp tác với các nhà điều tra và khai báo thành khẩn. Mặc dù thẩm phán đồng ý rằng Kevin đã thao túng và lợi dụng bị cáo để đạt được mục đích của mình, nhưng tội ác mà cô ta gây ra đã vượt quá kế hoạch ban đầu của người tình. Thẩm phán cũng yêu cầu số tiền bồi thường 6 triệu đô cho hai con gái của Lisa. Sabrina, hiện 30 tuổi, đang thụ án tại cơ sở cải huấn Dayton, một nhà tù dành cho nữ ở Ohio, được thành lập vào năm 1987. 6. Thảm sát gia đình Lenisa. Sự thật phơi bày trong căn nhà gỗ đẫm máu. Ngày 26 tháng 11 năm 2020, đất nước Chile vô cùng đau xót trước tin tức cô bé Melissa Chavez đã ra đi trong một đám cháy. Người mẹ Mirta Ados chia sẻ rằng kể từ khi mất con, cuộc sống của cô không còn chút yên bình nào. Theo cô, kẻ đã gây ra điều này không thể được gọi là con người, mà là một con thú thật sự. Vụ việc này gây chấn động toàn Chile và nhận được sự đồng cảm sâu sắc từ cộng đồng. Tuy nhiên, sau khi xem video này, bạn sẽ khám phá một khía cạnh khác của Mirta, một sự thật khác với hình ảnh đau khổ mà cô cố gắng xây dựng trước công chúng. Melissa Chavez Ados, sinh năm 2008 tại Coquimbo, là một thành phố cảng và là thủ phủ của tỉnh Elqui, nằm trên đường cao tốc liên Mỹ trong vùng Coquimbo của Chile. Melissa là con gái út của Mirta Ados và Dennis Chavez. Gia đình còn có 3 người con khác, nhưng danh tính của họ không được công khai. Ban đầu, Mirta và Dennis duy trì mối quan hệ khá tốt, nhưng ngay sau khi Melissa chào đời, cả hai quyết định ly hôn. Để chăm lo cho một gia đình lớn, Mirta phải làm việc không ngừng nghỉ. Công việc chính của cô là phục vụ tại quán bar La Silanita nằm ở quận Almagro. Trong một buổi tối tại nơi làm việc, Mirta gặp Luis Santander Espinosa, vốn là khách quen tại quán bar. Khi đó, Melissa, con gái út của Mirta, mới chỉ 2 tuổi. Từ nhỏ, cô bé đã thể hiện mình là một đứa trẻ khác thường, khá dè dặt và khó hòa đồng, đặc biệt là khi giao tiếp với người lạ. Điều này cũng không ngoại lệ với Luis, bạn trai mới của mẹ cô bé. Melissa giữ khoảng cách với Luis và trong một thời gian dài coi anh ta như người xa lạ. Tuy nhiên, đến năm 2012, khi Mirta và Luis có với nhau một đứa con, thái độ của Melissa dần thay đổi. Cô bé bắt đầu chấp nhận sự hiện diện của Luis trong gia đình. Dần dần, Luis tỏ ra quan tâm và dành tình cảm cho Melissa như con ruột của mình. Anh ta tự nhận trách nhiệm nuôi dạy cô bé, cố gắng tạo dựng mối quan hệ thân thiết. Tuy nhiên, sự yên bình này không kéo dài. Năm 2014, khi Mirta đi làm, Luis được giao nhiệm vụ chăm sóc Melissa. Thế nhưng, từ đây, những hành vi không phù hợp của Luis với Melissa bắt đầu xuất hiện. Từ những cái chạm đơn giản cho đến những hành động quái dị hơn. Dù Melissa còn nhỏ, nhưng cô bé đã kể lại câu chuyện đau lòng cho mẹ và Sandra Franco, một nhà tâm lý học làm việc tại trường mầm non nơi cô bé theo học. Nhận thức được mức độ nghiêm trọng của sự việc, Mirta và Sandra đã báo cáo với chính quyền. Chỉ trong vài ngày, các công tố viên đã vào cuộc và tạm thời tước quyền nuôi dưỡng của Mirta đối với Melissa. Ban đầu, quyền giám hộ của Melissa dự kiến sẽ giao cho cha ruột cô bé. Tuy nhiên,
Người cha này bị phát hiện đang sống trong tình trạng trầm cảm nặng, nghiện rượu và không đủ điều kiện chăm sóc con. Cuối cùng, Melissa được chuyển đến sống với dì ruột, Gina Chavez. Về phía Mirta, vào tháng 10 năm 2014, tòa án gia đình yêu cầu cô phải trải qua giám định tâm lý và tâm thần để xem xét khả năng giành lại quyền nuôi con. Sau hơn một năm vượt qua các cuộc kiểm tra, đến tháng 3 năm 2016, Mirta nhận được quyền nuôi Melissa trở lại. Điều đáng ngạc nhiên là ngay sau đó, cô đã quyết định đoàn tụ với Louise, người mà cô đã tố cáo vì có hành vi không đúng mực với con gái mình. Không chỉ đoàn tụ với bạn trai cũ, Mirta còn liên lạc với cơ quan chức năng để rút đơn kiện chống lại Louise. Điều này dẫn đến việc vụ khởi tố bị đóng lại và không bao giờ được tiếp tục. Trong những năm sau đó, không có bất kỳ báo cáo nào về hành vi vi phạm từ phía Louise hay Mirta. Đến tháng 9 năm 2020, cả gia đình Mirta chuyển đến một ngôi nhà nhỏ 2 tầng ở Coquimbo. Họ dường như mong muốn bắt đầu lại cuộc sống trong một môi trường yên bình và ổn định hơn. Nhưng quá khứ đau thương và những quyết định gây tranh cãi của Mirta vẫn để lại nhiều câu hỏi chưa có lời giải. Ở tuổi 12, Melissa ngày càng trở nên tự lập hơn. Tuy nhiên, cô bé ấy vẫn thường thu mình, thích ở một mình trong căn phòng nghe nhạc và đọc sách hàng giờ liền. Những tưởng cuộc sống của cô bé đã dần ổn định, thì Louise, cha dưỡng của cô, lại tiếp tục những hành vi không phù hợp. Lần này, thay vì bảo vệ con gái, Mirta chọn cách phớt lờ, giả vờ rằng mọi thứ đều bình thường. Điều duy nhất khiến Mirta bận tâm dường như chỉ là việc Louise dành nhiều thời gian với Melissa hơn với cô ta. Sáng sớm ngày 26 tháng 11 năm 2020, trước khi rời nhà đi công tác, Louise vào phòng Melissa và thuyết phục cô bé chấp nhận những hành vi quái đản của mình. Sau khi thực hiện hành động đó, anh ta rời đi, để lại cô bé trong tình trạng tổn thương cả thể chất lẫn tinh thần. Đến khoảng 10 giờ 30 sáng, Louise và con trai rời nhà, được camera an ninh ghi lại hình ảnh cả hai khi lên xe. Trong khi hai cha con rời đi, chỉ còn lại Mirta ở nhà một mình với Melissa. Thật khó để hiểu điều gì đã thúc đẩy Mirta làm điều kinh hoàng tiếp sau đó, nhưng hiện thực là cô ta đã lấy một con dao từ bếp, đi lên tầng 2 và tấn công con gái mình. Sau đó, để che giấu tội ác, Mirta đã cố gắng tạo bằng chứng ngoại phạm. Cô ta nhắn tin cho nha sĩ, yêu cầu đặt lịch hẹn, rồi quay lại phòng của Melissa, đốt giường nơi cô bé nằm. Đến hơn 11 giờ trưa, camera an ninh ghi lại hình ảnh Mirta rời khỏi nhà. Sau đó, cô ta ghé qua một cửa hàng tạp hóa, rút tiền, bắt taxi và đến phòng khám nha khoa. Chỉ 7 phút sau khi Mirta rời đi, hàng xóm phát hiện khói bốc lên từ ngôi nhà và gọi cho sở cứu hỏa. Khi trở về, Louise và con trai nhìn thấy lính cứu hỏa đang nỗ lực dập tắt ngọn lửa dữ dội tại chính ngôi nhà mà họ đang ở. Vô cùng lo lắng, Louise hỏi Mirta về Melissa và cô ta xác nhận rằng cô bé đang ở nhà một mình. Nghe vậy, Louise hoảng sợ, cố gắng lao vào ngôi nhà đang cháy ngùn ngụt nhưng bị ngăn lại. Sau khi ngọn lửa được dập tắt, lính cứu hỏa xác định đám cháy bắt nguồn từ một căn phòng trên tầng 2. Trong quá trình kiểm tra, họ phát hiện cơ thể không còn nguyên vẹn của Melissa và những gì còn sót lại của cô bé. Khi Mirta trở về, cô ta nhanh chóng thể hiện mình là một người mẹ đang vô cùng đau đớn và gục ngã trước thảm kịch xảy đến với con gái mình. Trước mặt truyền thông, cả Mirta và Louise đều tỏ ra tuyệt vọng, khẳng định rằng họ không biết ai là người có thể gây ra tội ác tàn nhẫn này. Họ hứa sẽ làm mọi cách để tìm ra sự thật và bắt thủ phạm phải chịu trách nhiệm cho những gì mà hắn đã gây ra. Tuy nhiên, những hành vi giả tạo này không thể che giấu được những nghi vấn ngày càng lớn từ phía cơ quan chức năng và dư luận. Đêm muộn hôm đó, cơ thể không còn nguyên vẹn của Melissa được chuyển về nhà lạnh để phục vụ công tác khám nghiệm pháp y. Trong khi đó, các thám tử tiếp tục công cuộc khám xét, điều tra tại hiện trường và một số vật chứng quan trọng đã thu thập được từ ngôi nhà để phân tích thêm. Kết quả khám nghiệm pháp y ban đầu nhanh chóng bác bỏ giả thuyết rằng cô bé qua đời do ngạt khói. Thay vào đó, các nhà điều tra đưa ra khả năng có sự tham gia của bên thứ ba dựa trên những vết thương và vết đâm nghiêm trọng tìm thấy trên cơ thể nạn nhân. Dù phía công tố yêu cầu giữ kín thông tin để chờ kết quả giám định cuối cùng, nhưng thông tin về khả năng có một kẻ thủ ác đã xuống tay với cô bé đã nhanh chóng lan truyền trên mạng. Điều này gây hoang mang lớn trong cộng đồng dân cư xung quanh. Người dân địa phương đã tổ chức biểu tình yêu cầu chính quyền làm rõ vụ việc.
và lo ngại rằng một tội phạm nguy hiểm có thể đang lẫn trốn và hoạt động âm thầm trong khu vực. Trong khi kết quả giám định chưa được công bố, hài cốt của Melissa được đưa về gia đình để tổ chức tang lễ. Tại buổi lễ, Mirta, mẹ của cô bé, lên tiếng kêu gọi mọi người nếu có bất kỳ thông tin nào liên quan hãy báo ngay cho cơ quan chức năng. Cha dưỡng Louis của Melissa dường như còn sốc hơn cả chính mẹ ruột của cô bé vì anh ta còn đưa ra lời kêu gọi tương tự như vậy. Tuy nhiên, trong lúc tang lễ đang diễn ra, một số người đã công khai bày tỏ sự nghi ngờ và đổ lỗi cho Mirta. Những lời buộc tội này đã xuất phát từ việc có nhân chứng nhìn thấy một người phụ nữ rời khỏi ngôi nhà ngay trước khi đám cháy bùng phát. Một số khác lại cho rằng họ thấy một người đàn ông lớn tuổi đi ngang qua ngôi nhà chỉ vài giây trước khi khói bốc lên từ tầng 2. Dựa trên các đoạn ghi hình từ camera an ninh gần đó, các thám tử không tìm thấy bằng chứng nào cho thấy có người lạ xâm nhập hiện trường. Do đó, giả thuyết về sự tham gia của bên thứ ba bị loại bỏ. Thay vào đó, cơ quan công tố triệu tập Louis và Mirta để thẩm vấn với tư cách là các nghi phạm chính, vì họ không thể hoàn toàn loại trừ sự liên quan của cả hai người này. Trong buổi thẩm vấn, Louis và Mirta tỏ ra khá đồng nhất trong lời khai. Cả hai người kể lại chi tiết các sự kiện xảy ra trong ngày hôm đó. Họ cũng tự nguyện giao nộp điện thoại di động của mình để hỗ trợ công tác điều tra. Đến khi kết quả giám định cuối cùng được công bố, sự thật về sự ra đi đầy bi thảm của Melissa đã được làm sáng tỏ. Theo các chuyên gia, những vết thương cô bé phải chịu không gây tử vong ngay lập tức. Nếu được phát hiện và cứu chữa kịp thời, cô bé hoàn toàn có thể sống sót. Cụ thể, Melissa bị chấn thương sọ não nghiêm trọng. Cô bé có đến 11 vết dao trải rác trên cơ thể và các dấu hiệu rõ ràng cho thấy cô bé đã bị tấn công và cưỡng ép trước khi qua đời. Những chi tiết đau lòng này đã được cơ quan điều tra chia sẻ với giới truyền thông và càng làm bùng lên làn sóng phẫn nộ trong dư luận. Cho dù các nhà điều tra nỗ lực tìm kiếm, mẫu vật liệu di truyền của nghi phạm chính không bao giờ được thu thập đầy đủ. Tuy nhiên, kể từ thời điểm đó, nghi ngờ từ công tố viên đã hướng về Louis. Trong khi đó, việc phân tích các vật chứng thu giữ tại hiện trường cho thấy dấu vết DNA của Mirta và Melissa có xuất hiện trên một số đồ vật. Đáng chú ý nhất là một con dao làm bếp, được cho chính là hung khí của vụ án. Việc phát hiện DNA của các thành viên trong gia đình trên dao có vẻ không bất thường, vì họ có thể đã sử dụng con dao trong sinh hoạt hàng ngày. Thế nhưng, điều quan trọng nằm ở vị trí của dấu vết DNA được tìm thấy. Theo các chuyên gia pháp y, dấu vết DNA của Mirta chỉ có trên cán dao, trong khi DNA của Melissa chỉ hiện diện trên lưỡi dao. Kết luận này đã khiến mọi người nghi ngờ chuyển hướng tập trung vào Mirta. Cuối cùng, đến ngày 2 tháng 2 năm 2021, cô ta chính thức bị bắt giữ. Ngay sau vụ bắt giữ, người đứng đầu cơ quan điều tra án mạng đã tổ chức họp báo công khai các bằng chứng quan trọng. Sau phiên điều trần sơ bộ, Mirta chính thức bị buộc tội gây án mạng và phóng hỏa. Một trong những bằng chứng bổ sung quan trọng do phía công tố trình bày là đoạn video ghi lại trình tự thời gian các sự kiện trong ngày xảy ra vụ án. Video này cho thấy khoảng thời gian từ lúc Mirta rời khỏi nhà đến khi khói từ đám cháy xuất hiện là cực kỳ ngắn. Điều này càng củng cố thêm nghi vấn về hành vi phạm tội của cô ta. Dựa trên những bằng chứng thu thập được, tòa án quyết định giam giữ Mirta trong vòng 180 ngày để cơ quan công tố tiếp tục điều tra. Trong thời gian này, nhà chức trách cũng bắt đầu làm rõ mối quan hệ giữa Louis và Melissa. Đặc biệt khi có những dấu hiệu cho thấy Louis có thể có liên quan đến việc lợi dụng Melissa trước khi cô bé qua đời. Thế nhưng, chỉ vài ngày sau khi Mirta bị bắt, Louis dường như nhận ra tình thế bất lợi của mình nên đã nhanh chóng bỏ trốn. Nhiều chiến dịch truy bắt đã được triển khai ngay lập tức và cuối cùng, ngày 17 tháng 11 năm 2021, Louis cũng đã bị bắt. Anh ta ngay lập tức bị đưa đến văn phòng công tố và bị buộc tội có hành vi xấu với Melissa trong nhiều năm. Sau phiên điều trần sơ bộ vào ngày hôm sau, thẩm phán ra lệnh giam giữ Louis tại một nhà tù ở La Sirena. Cuối cùng, vào ngày 29 tháng 11 năm 2021, cơ quan công tố đã chính thức đệ đơn tố cáo Mirta, khép lại một phần của chuỗi sự kiện đầy đau thương và phẫn nộ trong vụ án này. Gần một năm sau vụ án, ngày 23 tháng 9 năm 2022, một phiên điều trần quan trọng được tổ chức nhằm tổng kết cuộc điều tra. Khi đó, cả bên công tố lẫn luật sư bào chữa đều đưa ra nhiều lập luận, cùng lời khai của các nhân chứng quan trọng để làm sáng tỏ vụ việc. Đặc biệt, điều gây phẫn nộ hơn cả,
những người cùng phòng giam với Mita đã cung cấp những thông tin gây chú ý. Đó là tất cả họ đều khẳng định rằng Mita chưa bao giờ tỏ ra hối hận hay đau khổ về hành vi tàn nhẫn mà cô ta đã đối xử với chính con gái mình. Các chuyên gia tâm lý cũng đưa ra các phân tích và đánh giá về tâm lý của Mita, miêu tả cô ta là một người thiếu thốn hoàn toàn sự đồng cảm. Dù vậy, họ cũng khẳng định rằng Mita hoàn toàn nhận thức rõ ràng về tính chất phạm pháp của hành vi mình gây ra. Ngay từ đầu, cô ta đã có những nỗ lực nhằm đánh lạc hướng nghi ngờ bản thân để che giấu tội ác. Các chuyên gia kết luận rằng, dù có lúc Mita có biểu hiện mất kết nối với thực tế, nhưng cô ta vẫn tỉnh táo khi thực hiện hành vi phạm tội và che giấu tội ác. Ngày 21 tháng 1 năm 2023, ngay trước khi phiên tòa xét xử chính thức bắt đầu, Mita bất ngờ được đưa vào bệnh viện thành phố do sức khỏe suy giảm nghiêm trọng. Việc này nhanh chóng trở thành chủ đề bàn tán trên mạng xã hội khi những bức ảnh chụp cô ta tại bệnh viện bị rò rỉ. Vụ việc làm dấy lên sự chỉ trích từ phía luật sư của Mita, cho rằng chính quyền đã không đảm bảo đủ an ninh an toàn cho thân chủ của mình, khiến cô ta có thể bị đe dọa bởi những người dân có ý định trả thù. Tuy nhiên, chỉ 3 ngày sau khi ca phẫu thuật thành công, Mita đã bị đưa trở lại nhà tù. Quyết định này dựa trên mức độ nghiêm trọng của tội ác mà cô ta đã gây ra, đặc biệt khi nạn nhân là một đứa trẻ chưa thành niên. Để đảm bảo an toàn và tránh gây thêm bức xúc trong dư luận, phiên tòa tiếp theo sẽ được quyết định tổ chức mà không có sự tham dự của giới truyền thông. Về phần Louis, trong phiên xét xử sơ bộ, luật sư bào chữa của anh ta đã nhấn mạnh rằng không tìm thấy bất kỳ dấu vết DNA nào của Louis trên cơ thể nạn nhân. Lập luận này được đưa ra nhằm bảo vệ thân chủ trước những cáo buộc liên quan, nhưng nó vẫn chưa đủ để xóa bỏ mọi nghi ngờ về vai trò của anh ta trong vụ án. Trong nỗ lực bảo vệ thân chủ, luật sư của Louis đã cố gắng bác bỏ các cáo buộc của công tố viên. Nhờ lập luận thuyết phục, anh ta đã đạt được thành công một phần khi thẩm phán cho rằng bằng chứng chống lại Louis là chưa đủ thuyết phục. Kết quả là Louis chỉ bị quản thúc tại gia, đồng thời bị cấm rời khỏi đất nước trong thời gian cuộc điều tra vẫn đang triển khai. Ngược lại, các luật sư của Mita không đạt được kết quả tương tự. Mặc dù đã nỗ lực, tòa án vẫn quyết định rằng Mita sẽ tiếp tục bị giam giữ cho đến khi có phán quyết cuối cùng. Giai đoạn đầu tiên của phiên tòa xét xử vụ án Melissa Chavez được tổ chức tại Tòa án Bảo lãnh ở thành phố Coquimbo vào cuối tháng 4 năm 2023. Trong phiên tòa, bên công tố đã trình bày chi tiết toàn bộ chuỗi sự kiện dẫn đến sự ra đi của Melissa. Họ tiếp tục khẳng định rằng tất cả bằng chứng thu thập được đều chỉ rõ Mita chính là thủ phạm. Theo họ, động cơ của hành động tàn ác này xuất phát từ lòng ghen tuông bệnh hoạn khi cô ta coi con gái mình là đối thủ. Đến ngày 17 tháng 5 năm 2023, Tòa Bảo lãnh La Serena đưa ra phán quyết nhất trí, khẳng định các bị cáo phạm tất cả các tội danh bị cáo buộc. Bên công tố sau đó đã gửi lời cảm ơn đến cộng đồng dân sự và các đồng nghiệp, đặc biệt là các chuyên gia pháp y tại phòng thí nghiệm Santiago vì sự hỗ trợ quan trọng trong cuộc điều tra. Ngày 27 tháng 5 năm 2023, tòa án chính thức tuyên án Mita Adels 33 năm tù, trong đó có 18 năm cho tội gây án mạng và 15 năm cho tội đốt phá. Luis Santana bị kết án 10 năm tù vì tội tấn công và lợi dụng thường xuyên đối với Melissa Chavez. Cả hai bị cấm tham gia bất kỳ hoạt động nào liên quan đến trẻ vị thành niên trong tương lai. Dù những bản án này không thể mang Melissa trở lại, nhưng vẫn phần nào mang lại sự an ủi cho những người dân đất nước Chile. Nhiều người cảm thấy hài lòng khi công lý đã được thực thi, thể hiện tính hiệu quả và sự công bằng trong hệ thống pháp luật. Các bạn nghĩ sao về tội ác khủng khiếp phá nát tình mẫu tử của Mita Adels? Hãy cùng để lại ý kiến bên dưới phần bình luận để trao đổi thêm nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án để tiếp tục theo dõi những vụ án kinh điển khác trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.